So this next lecture, I know a lot of you will be interested in. This next lecture is about combining MRC's products or appliances with fixed orthodontics, with braces and clear aligners actually. Cái chủ đề tiếp theo là rất là nhiều bác sĩ quan tâm là mình sẽ kết hợp điều trị MRC, các cái cụ MRC với những cái mắc cài, chỉnh nha cố định hoặc là với những cái máng trong. Now, everything we've talked about so far has been a different treatment approach to orthodontics. So what we've been talking about is moving from the straight teeth orthodontic thinking to myofunctional orthodontics, which does a whole range of things like treating the function, improving stability, improving growth, and so forth. Thì chúng ta luôn là cái chủ đề xuyên suốt của chúng ta là chúng ta sẽ chuyển hướng cái góc nhìn của mình trong cái điều trị chỉnh nha, là chỉ từ cái việc làm thẳng đều răng, chú ý vào thẩm mỹ, và chúng ta chuyển sang một cái góc nhìn rộng mới hơn là chúng ta cần phải cải thiện cái chức năng của bệnh nhân, đường thở, rồi sự ổn định, sự tăng trưởng chức năng, và cuối cùng mới là các sự thẳng hàm răng. But this does not mean that myofunctional orthodontics and myofunctional treatment is incompatible with orthodontics. They can be brought together, and that's what we want to talk about today. Nhưng mà không có nghĩa là cái điều trị chức năng và cái điều trị chỉnh nha và thông thường nó loại trừ lẫn nhau, mà chúng ta có thể kết hợp cả hai. So you can see here, this was a case report published in the American Journal of Orthodontics in October 2019. It was a case treated in the Beijing University Hospital in China. Thì đây là một ca đã được đăng vào tạp chí Journal vào tháng 10 2019. Bệnh nhân đã được điều trị ở Bắc Kinh, Trung Quốc. And they combined fixed orthodontic treatment with one of MRC's appliances, the trainer for braces. It was an old appliance. Đây là điều trị kết hợp MRC với lại chỉnh hình cố định. The trainer for braces has been replaced with the Myobrace for braces. The reason they use trainer for braces in China is because Myobrace for braces is not available there. But in Vietnam, Myobrace for braces is available. So you wouldn't use the trainer for braces, you'd use Myobrace for braces. Because we don't have Myobrace in China. In China, there's no Myobrace for braces, but that's so they had to use the trainer for braces. But here we have Myobrace for braces. Tại vì cái thời kỳ này á, là lúc đó nó chưa có cái khí cụ Myobrace mà dùng phối hợp được với cái mắc cài. Cho nên đó là lý do tại sao bệnh nhân phải chuyển từ Myobrace, sau khi điều trị Myobrace rồi phải chuyển qua mắc cài cố định. Nhưng mà hiện tại ở Việt Nam thì đã có cái khí cụ Myobrace mà đeo cùng lúc với lại cái mắc cài ở trong miệng luôn rồi. And you can see here, just by combining fixed orthodontics with the trainer for braces, this is a 4-year follow-up facial and intraoral photo. So this isn't when she finished, this is 4 years retention. Đây là không phải cái hình bên phải, không phải là cái hình ngay sau điều trị đâu, mà là sau 4 năm sau điều trị luôn. And they said a 10-year-old girl with class 2 division 1 malocclusion characterized by severe maxillary incisor protrusion and an underdeveloped mandible was successfully treated with a trainer for braces and fixed appliances. Đây là cái kết luận là bệnh nhân hạng 2 chi 1 có răng cửa hàm trên nhô nghiêng nhiều ra trước và có hàm dưới kém phát triển thì đã được điều trị thành công với T4B và cái cụ chỉnh hình cố định. Okay, so doing treatment in this way by combining a myofunctional appliance with your fixed orthodontic treatment allows you to eliminate the effects of the oral musculature that makes your treatment harder. So it improves the efficiency of your treatment. Thì khi mà mình sử dụng cái Myobrace mình kết hợp với cái mắc cài thì Myobrace nó sẽ loại bỏ những cái cản trở mà nằm trên cái cơ và cái mô mềm á, cho nên cái điều trị với mắc cài của mình sẽ trở thành dễ dàng hơn. Okay, and this is all from the paper. The paper said that The paper said that you get improved development of the face, class 2 correction, opens the deep bite, and is stable without fixed retainers, and it's published in the AJODO. So there's a number of benefits that you'll get by combining the myofunctional appliances with braces. Thì có những cái lợi ích khi mà mình kết hợp hai cái hệ thống. Thứ nhất là cái sự phát triển của cái mặt tốt hơn nè. Mình chỉnh sửa được cái tương quan hạng 2 và mình chỉnh sửa được cái cắn sâu của bệnh nhân. Cái kết quả điều trị thì nó ổn định mà không cần phải dán cái khí cụ duy trì cố định ở mặt trong răng á. Và nó đã được xuất bản trong một cái tạp chí có uy tín. Okay, so the Myobrace for braces, there's 4 appliances. So there's the B1 and the B1 linguals, that's for lingual braces, B2 and the B3. Thì cái dòng mà Myobrace mà dùng với mắc cài á, thì nó sẽ có B1 và B1 lingual, nghĩa là B1 mà dùng với cái mắc cài mặt lưỡi, có B2 và B3. Now, it's a little bit confusing, I apologize, but the numbering is not because that's the order that you should go in. The numbering is just a different appliance. So it's just a bit different from the other Myobraces.
So the B1 is for universal usage with braces. The B2 is to improve and maintain arch development during braces. So usually you'd use the B1 as a universal appliance. So if you are putting braces on, do the B1. But if you're doing expansion and then braces, use the B2. But if you're going to do the B2, you have to do the B1 first. You know what I mean? So you can't just go straight to a B2 because it's too hard. Yeah. Thì mình phải có một cái lưu ý đó, cái khác biệt cái đánh số 1, 2, 3 ở đây nó không phải là theo cái trình tự 1, 2, 3 như là với các dòng khác, mà ở đây nó chỉ đơn giản là đánh số để phân biệt 2 cái kiểu hay là 3 cái kiểu khí cụ khác nhau mà thôi. Ví dụ như cái B1 á, là mình sẽ dùng phổ biến, tức là khi mà bệnh nhân có mắc cài trong miệng mà mình muốn giáo dục chức năng cho bệnh nhân á, thì mình cho bệnh nhân sẽ đeo kèm với cái B1 hoặc là cái B1 lingual. Nhưng mà khi mà bệnh nhân cần một cái nới rộng cung răng á, thì mình sẽ cho bệnh nhân đeo cái B2 ha. Chứ nó không có nhất định là mình phải làm B1 rồi thì mình mới được qua làm B2. Okay, now I'm going to go through this whole lecture, but if you don't learn anything from this lecture, just imagine you listen to nothing I say today. Just use the B1. That's it. That's all you need to do. Okay, the B1 is applicable to pretty much every situation. So if you're putting braces on, just put a B1 in. Thì nếu như mà một người mà chưa từng tham gia cái bài giảng nào của tôi từ sáng tới giờ hay là đợt trước, mà cứ bệnh nhân đã gắn mắc cài rồi mà muốn giáo dục chức năng cho bệnh nhân á, thì chỉ việc đặt cái B1 vô thôi ha. Tức là cứ gắn mắc cài rồi mà muốn đeo cái này thì cứ để cái B1, không cần suy nghĩ gì nhiều. Okay, but I'm going to do the lecture today because I'm going to show you the different ways that you can use this series. Nhưng mà trong cái bài giảng này thì tôi sẽ chỉ cho những cái cách khác nhau, tại sao mình dùng những cái kiểu khí cụ khác nhau. Okay, so what do these appliances do? This is again from that case report from the AJDO. Expands the arch form, improves the oral muscle function, corrects mouth breathing, and also makes fixed appliances work better. Thì tác dụng của chúng là gì? Thứ nhất là chúng sẽ nới rộng cái cung răng. Thứ nhì nữa là sẽ cải thiện những cái chức năng của cái cơ vùng miệng. Thứ ba là nó sẽ chỉnh sửa được cái thói quen thở miệng. Và nó nhờ những cái đó mà nó sẽ làm cho cái điều trị với khí cụ cố định với mắc cài của mình nó trở nên tốt hơn. Okay, so let's start with the B1 and the B1 lingual. I just want to show you the features of the appliance. Đây mình sẽ bắt đầu với B1 và B1 mặt lưỡi. So you'll notice that the B1 and the B1 lingual, they all have the same myofunctional features as the other myobraces. Tongue tag, tongue elevator to improve tongue position, lip bumper to correct the dysfunctional swallow, breathing holes to encourage nasal breathing. Thì đây nó cũng giống như là tất cả các dòng Myobrace khác thôi, nó cũng có cái tongue tag nè, rồi nó có cái tongue elevator để nâng cái lưỡi lên, nó có cái lip bumper ha, và nó có cái lỗ để cho lưu không khí. Okay, but the unique feature of the B series is you can see these little cutouts, see these? This is to fit the brackets and the wire, and this is for B1 lingual, to fit the brackets and the wire. Cái điểm khác biệt duy nhất với các dòng khí cụ khác á, là ở cái rãnh, nó có thêm một cái phần lõm vào á, để cái chỗ đó là cái chỗ nó vừa vặn với cái mắc cài với cái dây cung của mình á, tại vì bệnh nhân lúc đeo cái này là có mắc cài trong miệng, phải có cái rãnh đó. Ví dụ như B1 là cái rãnh nằm phía ngoài và B2 là cái rãnh nó nằm phía trong cho cái mắc cài mặt lưỡi nó nằm ở trong cái rãnh đó. Okay, everyone here see? Can you see the brackets? Dạ, các chị có thấy không ạ? Đó cái phần thầy chỉ đó, cái phần cong cong á, vì đỏ mà cong cong á, nó là để dành cho nhét cái mắc cài á, cái mắc cài nó sẽ nằm trong đó. So the wire, the brackets and the wire run through those channels. So that's the difference between other Myobraces. Thì đó, cái dây cung và cái mắc cài nó sẽ chạy ở trong cái rãnh nước, cái rãnh đó, cái rãnh lõm đó. So you can see here as well, the cross section, there's a space for brackets and the wire. Đây là cái mặt cắt đó mình sẽ thấy. Okay, so how are we going to use the B1 or the B1 lingual? Thì chúng ta sẽ sử dụng B1 và B1 mặt lưỡi như thế nào? So the way that you would use it in practice is 1 to 2 months before your braces fitting appointment, I would issue a B1 and I would say to the patient, wear this appliance for 1 hour in the day and overnight to get used to it, so that when I put your braces on, you're already used to the B1. Thì cái điều trị của mình là như vậy, trước khi mình gắn mắc cài 1 tới 2 tháng là mình đã cho bệnh nhân đeo cái brace này, cái Myobrace này rồi ha. Thì tới khi mà 1-2 tháng sau lúc mà mình gắn mắc cài là bệnh nhân đã quen thuộc với cái việc đeo cái cụ này trước đó rồi. But if you forget, it's not the end of the world if you just do it at the same appointment as the fitting. The only difference is that the patient's trying to get used to their braces and also the Myobrace.
it can be a bit too much going on. So I just recommend 1 month before, just give them the B1, get used to this, and then next month we'll fit your braces. Thật ra là mình vẫn có thể đưa cái khí cụ này vào đúng cái lúc mình gắn mắc cài cũng được thôi. Nhưng mà lúc đó cái công việc cho bệnh nhân nó nhiều hơn, bệnh nhân vừa phải làm quen với mắc cài lại vừa phải làm quen với cái khí cụ này, nó nhiều công việc cho bệnh nhân hơn. Nên nếu mà mình đưa trước cho bệnh nhân để quen với nó trước cái đã rồi sau đó là gắn mắc cài. So if you're just going to use the B1, you can use it throughout the entire, so with your light wire, your heavy arch wire, use the B1 for the whole time. Cho dù mình dùng dây cứng hay dây bàn, tất cả các giai đoạn mình thay dây thì mình vẫn cứ sử dụng cái B1 mà thôi. But if you're going to use the B2 to get a bit more expansion as well, you use the B1 during the initial light wire and then the B2 during the heavier wire. So do we need to use the B1 first and then move to the B2? Yes. Or and just right we can skip the B1 and just go with the B2? I wouldn't recommend going straight to the B2 because it's too hard. So you put it in the kids' mouth, it's going to hurt them. So always start with a B1 and then move to a B2. Mình xin lỗi để mình có dịch nhầm, là thầy nói là mình có hỏi là nếu mà mình bỏ qua B1 nhảy vô mình làm B2 luôn thì được không? Thì thầy nói tại vì cái B2 nó sẽ cứng hơn cái B1 ha. Cho nên nếu như mà ngay từ đầu mà đưa cái B2 vào thì bệnh nhân sẽ rất là khó chịu. Cho nên thường sẽ khuyên là làm B1 trước, rồi trong những cái giai đoạn dây mềm là làm B1 rồi từ từ mới lên B2 khi mình cần nông rộng hàm. The same rule applies to all Myobraces. You always start with the first stage. It's the K2, T2. It's too hard. It's very uncomfortable. Start with the first stage. Cái nguyên tắc cũng giống như các dòng khác thôi, tức là cái khí cụ đầu tiên cho bệnh nhân đeo bao giờ cũng là cái khí cụ mềm dẻo nhất cho bé dễ thích nghi nhất. Okay, so one of the advantages is it brings the lower jaw into class 1. So if you have like that case we showed earlier with the Chinese girl, she was class 2. So we're using the T for B, it brought her lower jaw into class 1 from the outset of treatment. So while you straighten the teeth, you're getting that functional appliance effect straight away. Thì ở đây là khi mà đeo cái cụ này nó sẽ giúp đưa cái tương quan của bệnh nhân về hạng 1. Ví dụ như cái cô bé mà trong cái ca lâm sàng hồi nãy là cô bé hạng 2 đó, thì khi mà đưa cái cụ này về đeo thì mình sẽ có được cái tương quan hạng 1 ngay từ đầu lúc mới điều trị luôn, mới đeo mắc cài luôn. So we showed you some of the examples of function and what it can do to teeth. So many of you here are doing braces, clear aligners against the forces of the oral muscles, which is making your life harder. So by using an appliance like this, you deactivate all the oral musculature, allowing you to proceed more efficiently with your braces movement. Thì ai đã có trải qua chỉnh nha mà bằng mắc cài thì mình sẽ thấy là đôi khi có những trường hợp là những cái cơ của bệnh nhân là mình đang làm việc mà mình chống lại cái cơ cho nên sẽ rất là khó khăn. Thì khi mà đeo cái Myobrace này giống như nó vô hiệu hóa tác động của những cái cơ mà cho nên cái điều trị với mắc cài của mình nó dễ dàng hơn. And as we know, kids complain a lot about the braces and the wire irritating their soft tissues. So this creates a barrier between the brackets and wire and the soft tissues. So it actually improves patient comfort as well. Thì ví dụ như em bé hay than phiền là mắc cài hay dây nó hay cộn vào má, thì chính cái Myobrace này nó giống như là một cái bàn trắng cái đệm để nó giúp đỡ kích thích cái mắc cài, làm cho bệnh nhân thấy thoải mái hơn. Okay, so that's some of the advantages of using the B1 besides the myofunctional training. You don't have to split the functional appliance and the braces phase. So sometimes orthodontists will do a functional appliance and then the braces. You can do both at once here with this system. Thì một trong những cái đặc điểm là ví dụ như trong chỉnh nha mình sẽ có giai đoạn đầu mình sẽ điều trị với khí cụ chức năng cho bé chẳng hạn, rồi giai đoạn sau mình mới chuyển qua mắc cài. Thì với cái này mình có thể kết hợp hai cái đó luôn, tức là giai đoạn điều trị với khí cụ chức năng và mắc cài nó được lồng ghép vào với nhau chung luôn. So this is the B2. The B2 again has all the myofunctional features that we spoke about before: tongue tag, tongue elevator, lip bumper, breathing holds. Thì cái B2 nó cũng có những cái đặc tính của tất cả các Myobrace khác thôi, tongue tag, rồi cái nâng lưỡi, rồi cái lip bumper, rồi cái lỗ để thông khí. So you're still getting the habit training with the B2. Habit correction, I should say. You're still getting the habit correction. Thì cái B2 này nó cũng có cái tác dụng là nó chỉnh sửa các cái thói quen xấu. But the only difference is now it has this inner core, which makes the appliance much firmer, stiffer. Thì cái điều khác biệt đó là nó có thêm cái lõi này nó làm cho cái khí cụ cứng hơn, chắc hơn. So that does two things. Number one, it provides a little bit of arch expansion. It's not going to provide the same expansion as like an RPE or a Schwartz or something. It's not going to be the same. But it's going to provide a little bit of dental alveolar expansion. But the other benefit is that it can hold the expansion. So if you have had done RPE, and then you're putting a patient into braces,
the B2 can actually hold that expansion more effectively than the B1. Thì ở đây á, cái tác dụng nới rộng của nó không có phải là giống như những cái tác dụng nới rộng giống như là nông hàng nhanh hay gì của mình hết. Nó chỉ là có cái tác dụng nới rộng nhẹ nhàng thôi, nới rộng phần xương ổ thôi. Và cái điều quan trọng nhất của nó là nó sẽ giữ cái kết quả nới rộng đó. Ví dụ như sau khi mình đã nông họ rộng hàm của bệnh nhân với những khí cụ khác rồi thì mình cho bệnh nhân đeo cái bi xương này nè, thì nó sẽ giữ cái thành quả đó cho mình. So you would use the B2 once leveling and alignment has taken place. So if the teeth are all over the place, you don't want to put a B2 in, it's too hard. So you do leveling and aligning with the B1 and braces, and then you move to the B2. Thì tại vì cái bi xương này nó cứng hơn, B2 nó cứng hơn, cho nên lúc cái răng mà nó chưa có đều quá, nó còn khớp khểnh quá thì sẽ không đeo được cái B2 này đâu, tại vì nó cứng lắm. Cho nên B2 chỉ để vào cái giai đoạn mà cái răng nó tương đối, nó đã thẳng hàng, nó đã đều đặn rồi. Okay, when you progress to a stronger wire as well, you would use the B2 because the B1's a bit too soft and you need the B2 to help your stronger wire. Thì khi mà mình chuyển qua dây cứng, giai đoạn mình chuyển qua dây cứng rồi thì cái B1 nó có thể là nó quá mềm, thì mình cũng thích hợp hơn là mình dùng cái B2. Again, you can still use the B1 with stronger wire. I'm not saying you can't do that. The B2 is better. Thì mình vẫn có thể xài B1 thôi, tôi không có nói là không được xài B1 với cái dây cứng, nhưng mà tôi nói là cái B2 và với cái dây cứng á, thì nó tốt hơn. So it holds the arch form and promotes arch development. Thì nó sẽ giữ cái định dạng cái cung răng ha, và nó sẽ cung cấp thêm để mà mình có thể nới rộng cung răng. That's all the same benefits of the B1, just less flexible. Và tất cả các cái lợi điểm của B1 nó đều có hết trong cái B2 này. So one of the unique characteristics about this design is there's a lot of appliances that are similar to this out in the market, but to my knowledge, not many people have mastered this inner core with a soft outer shell. The benefit of this is it keeps the appliance firm, but the outer shell is still soft, so it's comfortable. Whereas a lot of other manufacturers of these kinds of appliances, they use hard rubbers. It's all hard. So you put it in the mouth, it's scratchy on the cheek, scratchy on the gums. So this is still comfortable but firm. Thì cái điểm khác biệt với các cái cụ mà dạng silicone trên thị trường ở những nhà hàng nhãn hiệu khác á, là đây là ở cái lõi của nó. Thì cái lõi nó sẽ đảm bảo cái phần cứng, làm cái phần để giữ cái form của khí cụ cho nó cứng. Nhưng mà cái bao bọc silicone bên ngoài nó đảm bảo được cái sự mềm mại để cho nó thích ứng với bệnh nhân, dễ thích ứng. Ví dụ như ở những hãng khác họ không xài cái lõi mà họ muốn cho cái khí cụ nó cứng hơn, nó dễ định hình hơn, thì họ phải xài cái silicone cứng hơn. Thì lúc đó cái silicone cứng hơn nó lại làm cộm, làm vướng bệnh nhân nhiều hơn. Okay, so I'm just going to show one case of this just because of time. But this patient here has an anterior open bite with more severe on the right side. Thì bệnh nhân ở đây là có một cái cắn hở ở phía trước và bên phải nhiều bên trái. And many of my orthodontist colleagues will probably agree these are very annoying cases, sometimes hard to close that bite. Thì nhiều bác sĩ chỉnh nha cho rằng những cái ca này nó phiền phức lắm, tại vì khó mà đóng được cái cắn hở đó. So this was treated by one of the practitioners at our clinic. It wasn't treated by me, but what they chose to do was to do an upper wire to begin with and started with the B1. Thì đây là của một bác sĩ khác ở phòng khám của tôi chứ không phải là ca tôi điều trị. Ông ấy chọn cách là gắn mắc cài hàm trên và bắt đầu với cái B1. Then they placed the lower wire and they kept the patient in the B1. Rồi sau đó gắn mắc cài ở hàm dưới và bệnh nhân vẫn tiếp tục đeo cái B1. Okay, then they put on some turbos and the elastic started. Và đây là cái họ đặt những cái nâng khớp ở đằng sau ạ. Yeah. Okay, then once they went to the heavier wire, the thicker wire, then they moved to the B2. Rồi khi mà ông bác sĩ này ông chuyển qua cái dây cứng hơn rồi đó ha, thì ông bắt đầu đưa bệnh nhân đeo cái B2. Now, with the elastics, the patient was using the elastics in the time that they weren't using the Myobrace. So you take the elastics out, put the Myobrace in for 1 hour, and then put the elastics back on after you take the Myobrace out. Thì khi mà bệnh nhân cần phải đeo thun liên hàm á, thì bệnh nhân sẽ đeo thun liên hàm trong lúc mà không có đeo cái B2. Nghĩa là sao? Nghĩa là lúc cần đeo B2 ban ngày 1 tiếng á, thì bệnh nhân sẽ tháo thun liên hàm ra và đeo cái B2. Xong sau cái 1 tiếng đó thì gỡ B2 ra và đeo thun liên hàm lại. Now, I've heard one practitioner in Australia, I've never seen this myself at our clinics, but they told me that what they do is they cut holes in the side of their Myobrace and then they put the elastics over the top. Do you know what I mean? Yeah. So they expose the bracket and then they put the elastics over the Myobrace. I'm not recommending that. We've never done that or said you need to do it. If you're really desperate and you want the elastics in more, you can do that if you want. Thì có một ông bác sĩ ông bày cho tôi cái mẹo là ông cắt cái chỗ mà mắc cài mà cần phải đeo thun á, ông cắt cái lỗ đó để cho lộ cái mắc cài ra, để cho lúc mà bệnh nhân vừa đeo B2 này mà vừa đeo được cái thun luôn,
thì thật ra là tôi cũng không có khuyên làm như vậy đâu. Nhưng mà nếu mà trong quá trình điều trị mình thấy quá cần thiết đi, khao khát để phải đeo thun á, đi hàm á, thì thôi mình làm vậy cũng có thể là một gợi ý, nhưng mà tôi không có khuyên. And you can just cut using scissors. Just use scissors. Thì ông chỉ dùng cái kéo rồi cắt cái Myobrace thôi. Okay, so continue with the B2, keep going with the elastics, and then eventually we got the open bite to close. Rồi cứ tiếp tục đeo B2 rồi đeo thun liên hàm thôi và nó đóng được cái kháng hở. Okay, and then the patient had a little gingivectomy just to improve the smile. Và bệnh nhân có cái phẫu thuật tạo hình nướu ở đây. Okay, and then this was their retention 3 months later. Và đây là kết quả sau 3 tháng duy trì. Now, you'll notice that anytime we use braces with Myobrace, you always should do retention. That AJODO article didn't use retainers, so it didn't use fixed retainers. We think you've moved the teeth into an artificial position because you've used appliances. I think it would be safer, this is my personal opinion now, it would be safer to just do retainers because they've already done all the effort of moving the teeth. Just put retainers on, I think. Don't do what the AJODO article did. It's too risky, I feel. Yeah, because remember they didn't use retainers. The AJODO article. Remember the Chinese girl? Yeah, they didn't use retainers. No retainers. But our clinicians do use retainers because we feel that if you've moved the teeth into an artificial position, it's safer to just use retainers. Thì trong cái cô bé mà trong cái ca mà đã được đăng báo á, thì cô bé đó không có cần phải đeo cái duy trì, cái cung duy trì cố định đó mặt lưỡi á. Nhưng mà tôi thấy là một khi mà mình đã chỉnh nha bằng mắc cài cố định và mình đặt cái răng vào ở một cái vị trí gọi là tự nhiên mà nhân tạo á, một vị trí đẹp mà vị trí nhân tạo chứ không phải là tự nhiên của bệnh nhân á, thì để mà an toàn á thì mình nên đặt cái cung duy trì mặt lưỡi chứ không thôi là nó sẽ bị tái phát. Now we know from the literature that retainers are still prone to relapse, so even with retainers, patients still get relapse. So using a myofunctional appliance will at least help you get rid of those muscle effects so that we get a bit more stability out of the treatment. Thì mình cũng thấy là trong y văn có nói là thậm chí có đeo cái duy trì đi nữa thì nó cũng có một cái độ tái phát nào đó ở những cái ca sau điều trị. Thì nhưng mà ở đây mình thấy là khi mà mình dùng với cái Myobrace á, kèm theo quá trình đó thì nó có thể là làm cho cái ca của mình nó có độ ổn định tốt hơn. And I would be inclined to tell the patient to wear their Myobrace permanently, just like their retainers. So just like you would ask them to wear a Hawley retainer, ask them to just wear a Myobrace. So just gonna at least be a myofunctional retainer rather than just a tooth retainer. Thì tôi cũng thường khuyên bệnh nhân mà sau khi chỉnh hình rồi á, thay vì là mình làm một cái retainer bình thường cho bệnh nhân là cái cứng chẳng hạn để bệnh nhân đeo như cái Hawley chẳng hạn, thì thôi nói bệnh nhân đeo cái Myobrace, giữ nó, đeo nó như là một cái khí cụ duy trì á, có thể đeo suốt đời luôn cũng được. Okay, so that's an example of how you would use the B1, the B2, and then the B3 was used as a retainer. Again, like I said to you, if you want to just keep it simple, you can use a B1 throughout the whole thing. Just do what you're going to do anyway with your braces, just add a B1, that's it. That's the simplest thing to do. But if you want to get, more advanced with it, this is an example of what to do. Thì cái khí cụ mình sẽ đi từ B1, B2 rồi tới B3 là cái khí cụ dùng để duy trì. Nhưng mà khi mà một cái luật chung thôi là cứ có mắc cài thì các bạn cứ đặt B1, các bạn có thể chỉ từ đầu đến đuôi sử dụng một cái B1 thôi nó cũng được nữa. Nhưng mà khi mà mình muốn tiến thêm một bước nữa thì mình sẽ có những giai đoạn B1 rồi B2, B3. Okay, now there's some dentists out here who are doing Myobrace and they want to combine that with braces. That's also a very good thing to do. Sometimes, do you remember I showed you that class 3 case where I said, the teeth could be a little bit better? Like the teeth could be better. In that case, we would use braces just for a few months, just to get them nice and tidy. So you can combine the Myobrace protocol with braces as well. So if you want to do that, I want to show you an example of doing that now. Thì các bạn có nhớ cái ca hồi sáng đó là cái bé hạng 3 sau khi chỉnh nha xong rồi cái răng của em nó còn lệch lạc chút xíu, nó chưa có hoàn toàn là thẳng đều á. Thì nếu như mà mình khát khao quá mà mình muốn phải chỉnh luôn cái răng thẳng đều thì lúc đó mình sẽ gắn mắc cài cho em. Thì trong lúc nó gắn mắc cài cho em thì mình có thể kết hợp cho em đeo cái dòng B này nó chung với cái mắc cài đó. So does everyone remember how I said that first in Myobrace treatment we do breathing, then we do habits and arch. So we do breathing and habits, then we do arch and habits, and then we do alignment and retention. Remember those 3 phases that we talked about? Các bạn còn nhớ mấy cái pha hồi sáng không nhỉ? Mấy cái giai đoạn đó, đầu tiên là thở rồi chức năng, sau đó là chức năng với lại phát triển cung răng, làm rộng cung răng, sau đó là mới tới giai đoạn làm thẳng răng rồi duy trì ha. 4 cái giai đoạn.
So you follow the same approach in this instance, but for the dental alignment phase, which is right at the end, you use braces. So still do habits, breathing and habits, arch and habits, and then alignment, but the alignment, the third stage, can be done with braces. Thì nó cũng y chang như ba cái giai đoạn, 4 cái giai đoạn đó thôi. Chỉ có điều khác ở đây là cái giai đoạn mà làm thẳng răng á, thì mình làm thẳng răng thay vì bằng Myobrace thì mình làm thẳng răng bằng mắc cài. So we're using, in this instance, this is an example, we use a T1 BWS to correct the breathing and habits to begin with. Thì đây là một ví dụ, tôi sẽ dùng T1 BWS để chỉnh sửa cái thở của bệnh nhân. We use the T1 BWS instead of the T1 because we know that this patient, in this example, will need a BWS. So just to save you on using more than one appliance, you can start with the T1 BWS and then combine the T1 BWS with the BWS. Whereas if you use the T1, you go T1 and then BWS plus T1. The extra appliance, no need. Thì thường mình có thể bắt đầu với một cái T1 thôi ha. Nhưng mà tại vì mình dự đoán cái kiểu bệnh nhân này á, thế nào cũng sẽ phải xài cái BWS thôi. Thì ngay lúc bệnh nhân đeo cái T1 rồi mình cho bệnh nhân đeo cái BWS luôn. Hoặc là mình có thể đến giai đoạn sau là mình vẫn đeo cái BWS mà nó sẽ kết hợp với cái T1 BWS. Là hai cái khác nhau, T1 với T1 BWS ha. Okay, so then once we're done with our BWS, we then go to the T2 to maintain our expansion. Thì sau đó thì mình sẽ chuyển qua cái T2 để giữ cái sự nới rộng cung răng mà mình đã có, để giữ lại nó. And then when I come to the dental alignment phase, instead of using a T3, I'm going to use braces or clear aligners. Và khi mà mình qua cái giai đoạn thẳng răng á, thì thay vì mình sẽ tiếp tục là T3 đúng không? Thì không, bây giờ thì mình sẽ dùng mắc cài để làm thẳng răng và mình sẽ kết hợp mắc cài với cái B, dòng B. Okay, T3 is for dental alignment, braces is for dental alignment. Thì thay vì T3 là để làm thẳng hàng răng thì bây giờ mình dùng mắc cài để làm thẳng hàng răng. So but when I put the braces on, I'm going to combine them with the Myobrace for braces. Thì khi mà tôi gắn mắc cài lên miệng bệnh nhân rồi á, thì dĩ nhiên là tôi chỉ có một cách là kết hợp nó là với cái B1. Now, if you're using clear aligners, I've written B1 here, but you can. The B3 is actually designed to be used with clear aligners. That's the B3 is the best appliance. The only problem with the B3 I've found personally is it's quite hard and bulky. So when patients put it in their mouth, they can feel a little bit like there's a lot in my mouth. So in those cases, we just use the B1 because it's soft and they can actually fit the clear aligners into it anyway. So just remember when you read the catalogue, it'll say B3 is for clear aligners, but I've written B1 because in my personal experience, it's more comfortable than the B3. Thì khi mà các anh chị nhìn vào trong cái catalog á, thì nó sẽ nói nếu mà mình chỉnh nha với bệnh nhân mà bằng máy trong á, thì mình sẽ đeo cái cụ B3 chứ không phải B1. Thì nó là thực ra nó là cái cụ thích hợp nhất để đeo với cái máy trong á, cái B3 đó. Nhưng mà cái kiến cá nhân của tôi thì thấy cái B3 nó khá là cứng và nó cồng kềnh á, cho nên khi đặt vào trong miệng của bệnh nhân thì có thể là quá nhiều, quá cồng kềnh để mà bệnh nhân có thể thích nghi. Cho nên là mình vẫn có thể xài B1 chung với lại cái máy trong. Okay, you can also use the trainer for braces, but like I said, in Vietnam you don't need to because you have the B1. Thì mình cũng có thể xài cái cụ T4B á, cho khi bệnh nhân đeo mắc cài, nhưng mà ở Việt Nam mình không có cái này, tại vì mình đã có cái B1 rồi. Okay, once we're done with the dental alignment phase, just like it was the protocol for the T series, we go into the retention. So T4 was for retention, so you just go and use the T4. Just pretend that the T3 is braces and clear aligners. Và giai đoạn sau đó là giai đoạn duy trì, thì cũng giống như phác đồ của mình thôi. Giai đoạn duy trì là giai đoạn dùng với T4. Thì cũng y chang như vậy, sau khi tháo mắc cài thì mình sẽ cho bệnh nhân đeo T4, tức là nó giống như cái trình tự mình làm với dòng T, chỉ khác đó là thay vì đeo cái T3 để làm thẳng hàng răng thì đây mình làm thẳng hàng răng bằng mắc cài hoặc là máy trong. So remember how I said anytime you use braces and clear aligners, you have to use conventional retainers. So you first glue your retainers on, and then you put a T4 over the top. Thì giống như là tôi đã khuyến cáo hồi nãy, đối với những cái ca đó thì mình nên có gắn cái khí cụ duy trì cố định trước, xong sau khi bổ sung vào cái khí cụ duy trì cố định đó là mình cho bệnh nhân đeo cái T4. Okay, so this is now an example of a patient who went through a initial stage of Myobrace and then they had their teeth finalized with braces. Thì đây là một bệnh nhân đã được thực hiện những giai đoạn đầu tiên với Myobrace, rồi sau đó được thực hiện những giai đoạn sau với mắc cài. Okay, so the patient, sorry? The initial phase with Myobrace and finish with braces. Finish with braces. So it's like the graphic I just showed before. So now I'm just showing a case example. Yeah.
Okay, so the patient is in the mixed dentition, so we're going to start with the K1. Bệnh nhân ở bộ răng hỗn hợp nên mình sẽ bắt đầu bằng K1. Then we're going to move to the K2. Rồi qua K2. Okay, now the patient's a little bit older, and we are going in with the BWS, so we're doing arch expansion now with the BWS. Rồi thì bệnh nhân đã bắt đầu lớn rồi, hơi lớn rồi, nên mình sẽ đặt cái khí cụ BWS. Okay, and when we're combining, the appliance photo is not here, but when we're combining the BWS, and because the patient's a little bit older, we're going to use the T1 BWS as well. Thì khi đó thì trong lúc mà dùng cái BWS thì bệnh nhân lớn hơn nữa, thì mình sẽ kết hợp cái BWS này với cái T1 BWS. Okay, so we do one round of BWS, take a break, and then we did a second round of BWS. Nghĩa là mình đặt một cái đầu tiên là với lại BWS, xong rồi mình ngưng. Two rounds. Yes, so each round of BWS was 3 to 4 months. Take a break, put it back in, another 3 to 4 months. Okay. Nghĩa là khi mình đeo BWS cho bệnh nhân, ví dụ như 2-3 tháng đeo BWS, xong mình gỡ ra, rồi mình nghỉ một thời gian, xong sau đó mình lại đặt cái BWS vô lại, là 2 vòng, đeo hai hiệp á. Okay, so here you can see we've got more than enough arch development, got spaces between all the teeth. Don't worry about those spaces, they settle very quickly. So you just put a T2 in and they just settle straight away. Thì sau khi đó mình sẽ thấy lúc này cung hàm nó quá rộng luôn, nó có thưa kẽ nữa, đừng có lo lắng. Cái thể này nó sẽ tự, những cái khe này nó sẽ tự đóng thôi. Bệnh nhân sẽ đeo cái T2. So by that stage, there was another photo in between here, but that stage the patient was finished. But then we asked the patient to come back when they were older. They were wearing the T4. But can you see how they still got a little bit of crowding here? Thì ở đây, ở giữa này có những cái hình nhưng mà tôi bỏ qua nó. Thì khi mà bệnh nhân đã hoàn tất điều trị rồi, sau này giai đoạn duy trì bệnh nhân quay lại, thì trong quá trình duy trì đó chúng ta nói bệnh nhân đeo cái T4, thì khi bệnh nhân quay lại mình thấy là nó có một chút xíu chen chúc ở cái răng cửa dưới. So we spoke to the patient, we said, look, everything's looking good, myofunctionally, you do have a little bit of crowding here, like do you want to improve it? The patient said yes this time. So unlike the class 3, case was happy, this patient wanted to get the perfect teeth. So we said in this case, let's go into braces for a few months. Thì đó, thì sau khi phải duy trì với T4 thì khi mà bệnh nhân quay lại mình hỏi bây giờ răng hơi chen chúc như vậy có muốn chỉnh luôn không hay là để như vậy để chấp nhận, thì bệnh nhân yêu cầu là phải chỉnh cho thẳng luôn. Khác với các em bé hạng 3 hồi sáng thì ok, muốn chỉnh thẳng thì chúng ta sẽ dùng mắc cài để chỉnh. Okay, so that's what the patient looked like just before we fit the braces. Đây là hình ảnh ngay trước khi chúng ta gắn mắc cài. Okay, the lower braces were fit and that's a B1. Và bệnh nhân gắn mắc cài hàm dưới và đeo B1. And then we went to the harder wire and went to the B2. Rồi khi lên dây cứng hơn thì mình chuyển qua B2. Okay, and then that's how we got the patient's teeth nice and straight now. Và bây giờ thì răng hoàn toàn là thẳng thớm. Put the retainers on, and in this case, the dentist chose to use a B3. Patient was okay with it in this case. So it just depends on the patient whether it's uncomfortable. Và ở đây là sau khi thẳng hàng rồi, kết thúc điều trị với mắc cài rồi thì phải dán một cái cung duy trì cố định. Ở trong trường hợp này thì ông bác sĩ chỉ định cái lúc duy trì là cái khí cụ B3. Nó hơi cứng nhưng mà dù gì thì bệnh nhân không có than phiền thì mình cũng cứ cho đeo thôi. Okay, so this is a case that started the Myobrace for kids, then went BWS plus T1 BWS, T2, T4, and then we went to the Myobrace for braces to get that final bit of alignment. Thì đây là những cái khí cụ mà bệnh nhân đã trải qua K1, K2 lúc còn nhỏ, sau đó chuyển qua T, BWS, T1, T2, rồi chuyển qua mắc cài cố định. Rồi sau đó là đeo cái mắc cài cố định chung với cái B1, xong sau đó lên B2 rồi B3 là duy trì. Okay, so that's an example now of using the Myobrace for braces with braces on its own, and also combining Myobrace for braces with the conventional Myobrace protocol. So you can see there's flexibility in both. Chúng ta sẽ đưa ra những cái ví dụ là chúng ta kết hợp Myobrace B, dòng B với những cái mắc cài cố định. Okay, but like I said, if in doubt, if you're confused or it's too complex, just use the B1 and proceed with your braces as you would normally. It doesn't affect your braces in any way. The worst thing that can happen is nothing. Thì nếu mà các bạn thấy này nó rắc rối với nó nhiều cái để nhớ quá thì mọi người chỉ cần nhớ cái đơn giản thôi hả, mà có mắc cài trong miệng thì cứ dùng cái B1 mà thôi. Nó không có gây hại gì hết. Okay, so we're just going to go on to the next topic. So I've only got 30 minutes to get through this one, but this is a very important lecture. Đây là một cái bài rất là quan trọng mà tôi còn khoảng 30 phút nữa. So this lecture now is about improving case acceptance and compliance. Thì đây là làm cách nào để mình cải thiện cái việc hợp tác của bệnh nhân khi mà đeo mắc cài, đeo cái cụ.
For anyone who's used Myobrace, they'll realize that compliance is the most important thing in the whole thing. If you get the child to wear it, you'll get results. If you can't get them to wear it, it does nothing. Thì tất cả mọi người khi đã dùng Myobrace đều phải đồng ý với nhau là cái việc mà hợp tác của bệnh nhân là cái điều khó khăn nhất. Cứ là đứa nhỏ nó chịu đeo thì chắc chắn là sẽ thành công, kết quả mà đứa nhỏ nó không chịu đeo thì chịu thua thôi. Now, a lot of the times, the first thing I'll say about compliance is remember this is habit correction. So habit correction requires the patient to change their habits. So whether we like it or not, you need compliance. You have to have compliance. Thì tôi phải khẳng định lại đây là một cái chỉnh sửa, một cái thói quen của bệnh nhân. Thành ra khi mà mình chỉnh đúng cái gì mà liên quan tới thói quen là mình phải có cái động lực tự thân của bệnh nhân. Họ phải hiểu và họ chỉnh sửa cái thói quen của họ. So again, I use the piano or the soccer analogy, football analogy. Without compliance, no one's ever going to be good at those things. You have to practice. Thì mình phải nói với bệnh nhân giống như chơi đàn hay là chơi đá bóng rồi đó, bắt buộc con phải hợp tác, con phải chịu đeo thì nó mới có kết quả được. So the question for us shouldn't be how do we get rid of compliance, because we can't. The question is how do we deliver our treatment most effectively so we can get the kids to comply. Thì cái câu hỏi đặt ra ở đây không phải là chúng ta làm cách nào để mà không cần em bé nó hợp tác mà vẫn thành công. Tại vì chắc chắn phải cần sự hợp tác của em bé thì mới thành công được. Cái bài toán đặt ra ở đây là làm cách nào chúng ta làm cho cái điều trị của chúng ta trở nên dễ dàng nhất cho em bé nó chấp nhận để nó có thể hợp tác với mình. So I want to start by talking about case acceptance before compliance, because one of the most common questions I get from doctors is how do I sort of communicate what this treatment is to parents? How do I get them to accept the case when they bring their child in and they're 4 or 5 years of age? How do I communicate what this is so that they are more likely to go through a treatment? Thì cái câu hỏi mà các bác sĩ hay đặt ra với tôi đó là cái câu đầu tiên đó là làm sao tôi có thể thuyết phục, có thể giải thích được cho ba mẹ chấp nhận để cho con đeo cái điều trị này, cảm thấy nó cần thiết để mà thuyết phục bé nó phải đeo. So the first thing to do is use that resource that we made for you, the info booklet, the parent booklet handout that you all have on your table. Use that because it explains to the parent what the treatment is all about. Thì các bạn có thể sử dụng những cái tài liệu mà chúng tôi đã cung cấp đó, thì trong tài liệu đó nó có chứa tất cả các thông tin mà mình phải nói với ba mẹ bệnh nhân cái sự cần thiết để mà mình phải giải quyết các vấn đề này của bé. And like we discussed in that first lecture, make sure that you don't skip the first consult. Okay, so a lot of dentists will do a checkup and clean. They will see that the patient needs treatment. They will say, here, wear a K1, and then they'll just send the patient away without any explanation. So you need to sit down with the patient, either you do it or your receptionist or your assistant. Someone sit with the patient and explain to them exactly what it is that you're asking them to do. Thì cái điều tiên quyết là mình đừng có bỏ qua cái lần tư vấn đầu tiên. Tức là đừng có phát cái khí cụ quăng ra đó rồi nói con về mang đi rồi thôi rồi bỏ đứa bé đi. Mà mình phải ngồi xuống, hoặc là mình ngồi xuống, hoặc là cái cô trợ thủ của mình, một người nào đó trong phòng khám phải ngồi xuống nói chuyện, giải thích cho bệnh nhân là như thế nào, mục đích đeo, lý do đeo, cách đeo. So it's the same as if you've got someone, say from the far mountains of Vietnam, never seen a toothbrush before, and they come to see you and say, here, wear this, or use this. They'll say, what is this? I don't know what this is. So you sit down and explain to them why it's important to have good oral health, why it's important to brush your teeth. Here's the technique. You have to make sure the patient understands why they're doing it. So don't just give them a Myobrace. They've never heard of it or seen it before. Thì giống như ví dụ như một cái người đâu từ miền núi xuống á, mà mình đưa họ cái bàn chải, họ chưa bao giờ thấy bàn chải, bao giờ biểu nè cầm bàn chải về xài đi, thì họ đâu biết thầy xài làm gì đâu. Thì ít nhất mình cũng phải giải thích đây là cái bàn chải, tại sao anh phải dùng nó, mục đích là làm gì, tại sao phải giữ vệ sinh răng miệng cho tốt, và cái cách chải răng là như thế nào. Thì ít nhất mình phải giải thích như vậy chứ không phải là đưa cái khí cụ cho bé rồi biểu nó đeo đi. Make sure you really emphasize what the difference is between this and conventional orthodontics treatment. So if you're treating the patient early, make sure you tell them that for this treatment, the primary goal is to get nasal breathing. The side effect is to get straight teeth. Because if the patient thinks that this is just another way of doing orthodontics, all they will do is think about their teeth throughout the whole time. So once the patient's teeth get to a certain stage, they're like, oh, I'm happy now, I'm not going to wear it anymore. So it's really important to make sure they understand what it is that you're doing. You're not just doing a braces alternative here. Thì cần thiết là mình phải nhấn mạnh làm sao cho ba mẹ và bé nó hiểu được ở đây không phải là một cái điều trị chỉnh nha như bình thường.
cái mục tiêu của mình đó là phải chỉnh sửa được cái sự thở của bệnh nhân cho đúng và các cái chức năng cho đúng, chứ không phải là nó chỉ nằm ở việc làm đều răng của một cái điều trị chỉnh nha bình thường. Nếu mà mình không nhấn mạnh cái sự khác nhau đó thì bệnh nhân sẽ nói ủa đâu có gì đâu, răng đều hay là thôi để lớn lên chỉnh cũng được chẳng hạn, thì mình phải nhấn mạnh cái việc đó, nghĩa là chỉnh sửa cái thở của bé. The other thing to keep in mind is, remember, all of you in this room, this is an advanced course, so I assume you guys understand these topics quite well. But remember, when you first saw a module 1 or you first got exposed to this sort of treatment, it's pretty new. Even as dentists, we think it's pretty difficult to understand. Imagine what your patients are feeling. So use simple and clear communication. Remember, they have no idea what you're talking about here. Use the resources, guide them through what it is exactly that we're treating. When the patients understand at our clinics, they know exactly what we're doing, they are far more compliant, they're far more likely to accept the importance of this treatment. Thì cái chìa khóa ở đây là cái sự truyền thông, giao tiếp giữa hai bên, phải làm sao cho nó rõ ràng để bệnh nhân nắm được. Ví dụ như các bạn có người nào mà chưa có tham gia module 1 hoặc là người nào lần đầu tiên mới gặp cái Myobrace, tất cả những cái gì tôi dạy từ sáng tới giờ các anh chị thấy là mình cũng phải vận nội công thì mình mới có thể hiểu được. Thì tưởng tượng nếu mà bệnh nhân mà không giải thích gì hết thì làm sao hiểu được, và bệnh nhân cũng phải cố gắng vận nội công mới có thể hiểu được. Cho nên cái truyền thông của mình đó, tương tác của mình với bệnh nhân cũng phải thật sự là rõ ràng. So this is the Myobrace first consultation booklet. It's called Important Information for All Parents. Đây là cái cuốn sách nhỏ để tư vấn với bệnh nhân. Đây là cuốn sách mình sẽ đưa cho ba mẹ. So this has been adapted to that handout that you have on your table. This is the book that's been adapted to that handout. Cái cuốn sách này thì nó dày hơn nhưng mà nó đã được thu gọn và chỉnh sửa lại để thành cái handout mà phát cho các anh chị. Okay, so this goes through comprehensively and explains to the patient exactly what their problem is and what it is that you're going to treat. Thì đây là cái cuốn sách này tất tần tật các thông tin mà cần phải giải thích cho bệnh nhân là cái lý do tại sao mà mình phải cho bé nó đeo cái này. So in Australia, the way we use this is if we're doing a general dental examination, check-up and clean or something like that, we briefly discuss with the patient. We say, I've seen signs of myofunctional problems, I've seen signs of growth and development issue in your child, it's related to a health problem with mouth breathing. Hey, I don't have time at the moment because you're in between patients. Take this booklet, read this booklet. My practice will call you in 1 week to see if you want to come back for treatment. Thì thường tôi làm như vậy là, ví dụ như trong một cái lần mà bé nó tới khám bình thường, khám nha, chỉnh nha, khám răng tổng quát thôi, thì mình sẽ phát hiện ra, sàng lọc bệnh nhân, mình phát hiện ra và mình nói mẹ ơi, ba ơi, con có những vấn đề này nè, hở miệng nè, rối loạn giấc ngủ như vậy nè ha, ảnh hưởng tới sức khỏe của con. Bây giờ không có quá nhiều thời gian để giải thích, phát cái cuốn sổ này về cho ba mẹ đọc ha, ba mẹ tự đọc và tìm hiểu, và nói là khoảng tuần nữa thì sẽ có nhân viên tôi gọi điện đến để xem coi ba mẹ có muốn đến để tư vấn, để điều trị cho những vấn đề của con hay không. Tức là cho bệnh nhân một thời gian để họ tự tìm hiểu thông tin ở nhà. Then when the patient comes back, let's say the parent says, yes, I do want to do this treatment, I want to know a bit more about it. Then what we do is we bring them in and we go to myobrace.com and we take them through the website. We show them this video, it's a 3-minute video, and then we answer any of their questions they have. So why wouldn't I just get braces? Or what are the causes? Or what's the health problem? So we go through all this and we present the website to them. It's all there, it's all available. Thì nếu mà bệnh nhân ba mẹ nói thấy cần thiết phải có một cái lần tư vấn thì mời ba mẹ đến. Thì trong cái lần tư vấn đó mình sẽ dẫn ba mẹ đến cái website này nè. Thì trong đó nó có tất cả những cái video clip, những cái giải thích, những cái minh họa, những cái thông tin. Mình sẽ dẫn bệnh nhân qua từng cái tab ở trên cái website này để cung cấp thông tin, cung cấp cái kiến thức cho bệnh nhân. Now in Vietnam, you don't have this website in Vietnamese. So what you guys will probably have to do is something in between the two things that I just mentioned. You probably need to either give out that booklet after a general dental appointment to raise awareness. Then when the patient comes back, you go through the booklet with them for 5-10 minutes. Say, do you have any questions about this? They say no, then you move to the MOE. Thì ở Việt Nam, tại vì mình chưa có dịch, có cái bản tiếng Việt của cái trang web này, cho nên mình có thể linh động kết hợp. Ví dụ như lần đến đưa cho ba mẹ cái cuốn sách nhỏ này về, ba mẹ tự tìm hiểu xong, ba mẹ quan tâm thì lần sau khi mà quay lại tư vấn mình sẽ cùng với ba mẹ đọc lại những cái điều trong cuốn sách này và mình hỏi coi ba mẹ có cái câu hỏi nào, có cái thắc mắc nào hay không thì mình giải đáp, hoặc là mình vừa kết hợp cái cuốn sách hoặc là vừa kết hợp với cái website. Now, you can do it. You can do that yourself if you'd like. If you have the time, you can do it. And if you want to learn how to do it, you can do it yourself. But in Australia, we use an educator to do it. So we use an assistant or a receptionist or an admin staff member
because there's a number of benefits that come about from you not doing it. Thì các bác sĩ có thể trực tiếp làm cái tư vấn, cái điều trị tư vấn giáo dục bệnh nhân đó, nhưng mà thường ở Úc thì chúng tôi có một cái người hướng dẫn riêng, có thể là trợ thủ của mình chẳng hạn, thì cũng có một số cái thuận lợi nếu mà cái người hướng dẫn không phải là bác sĩ mà là cái cô trợ thủ á. So one of the first reasons that we like to get as staff members to do it is that they're better able to communicate with the child on their level. So sometimes what happens is we have a tendency to just talk to the parent because they're paying the money. So you talk to them, say this is what your child needs, and the child's looking around the clinic, they have no idea what's going on. But remember, ultimately it's the child that's going to be doing the treatment. So you have to be able to communicate the importance of it to the child. Thì một trong những lợi điểm đó là cái cô trợ thủ đó, cô có thể giao tiếp với em bé ở cái trình độ của em. Tại vì thường bác sĩ mình có khuynh hướng mình sẽ nói chuyện với ba mẹ, tại ba mẹ mới là người trả tiền. Thì trong lúc mà ba mẹ với bác sĩ nói chuyện với nhau thì đứa nhỏ nó đứng nó lơ ngơ, nhìn lơ ngớ như vậy nè, nó không biết chuyện gì đang xảy ra, mọi người đang bàn tán về chuyện gì. Trong khi thực chất đó, cái hợp tác, cái hiểu biết của em bé, cái ý thức của em bé nó mới đóng vai trò quan trọng hơn. Cho nên thì ra cái cô tiếp tân cô sẽ truyền đạt, sẽ truyền thông được với em bé với cùng ngang cái trình độ của em, thì em sẽ nhận thức được điều đó tốt hơn. And again, it's the same as the music and the sports analogy. If the child doesn't care about that instrument, if the child doesn't care about that instrument or the sport, they're not going to play, they're not going to practice. So you can sell the piano to the parent as much as you want, but it's the kid that has to play the piano. So you need to talk to the child. Thì giống như là như vậy thôi, ví dụ như mình có thể bán cái đàn piano cho ba mẹ, ba mẹ muốn mua, nhưng mà đứa nhỏ về nó không chịu chơi đàn piano thì cũng như không thôi. Thành ra đứa nhỏ mới chính là người quyết định là sẽ đeo cái khí cụ này như thế nào và quyết định cái thành công. And if the child understands, hopefully the parent understands too. Their intelligence is same or more than the child. Thành ra khi mà mình đã giải thích để cho em bé nó nhận thức được rồi á, thì nhiều khả năng là ba mẹ cũng nhận thức được luôn, tại vì ba mẹ thường phải thông minh hơn con chứ. The other thing is efficiency, right? So you're busy in your clinic, you're doing high value procedures, you're doing implants, crowns, bridges, all the things that we as dentists do all the time. So you don't want to be spending your time talking to patients for 10 minutes every single time you want to start a new patient. So delegate that to your staff, increase the efficiency in your practice. Cái lợi điểm thứ hai là mình sẽ tăng cái tính hiệu quả trong công việc của mình. Ví dụ như bác sĩ mình hiếm có khi nào có thời gian rảnh rỗi để mà mình ngồi đó tỉ tê với bệnh nhân 10 phút, 15 phút hết. Mình phải làm nhiều việc khác nữa, cho nên để một cái người khác, một người trợ thủ làm cái việc này thì nó hiệu quả hơn. Dr. Bin, is it common in Vietnam to use, in Australia we call them treatment coordinators, where like let's say you see a patient, they need a root canal. As a doctor, I would say you need a root canal in this tooth. Go with my assistant, they'll explain. Do you do that in Vietnam? Ở Việt Nam, on the clinic. Depends on the clinic. Okay. Thì mà hãy mới hỏi không biết ở Việt Nam có một cái dạng đó như vậy không? Ví dụ như là cái người mà chuyên môn giải thích cho bệnh nhân á, tức là bác sĩ vô khám xong đấy, ông cần phải làm nội nha cái răng này nè. Bây giờ đi ra ngoài nói chuyện với cái cô đó đi, cô sẽ giải thích, cái cô đó cũng mới giải thích tại sao nội nha là cái gì, tại sao cái răng này cần phải nội nha đó. Thì nghĩa là cái người mà để giúp truyền thông với bệnh nhân á. So for the dentists that don't have treatment coordinators, they explain themselves. So they pull, this is a root canal, this is what the... Okay, all right. Thì có nghĩa là có khi bác sĩ là người trực tiếp giải thích cho bệnh nhân. Okay, all right, that's okay. So for this, I recommend, this is so easy, you're just following a booklet and you're explaining things from a booklet. Try to delegate it to your receptionist or your assistant. When the patient comes in, the receptionist says, welcome, come in, let's talk about your treatment. Okay, you're ready to see the doctor, let's take you in. Thì tôi thấy cách làm việc hiệu quả hơn là vậy nè, mình cứ nó dễ dàng lắm, cứ đưa cái cuốn sách thôi, rồi cái cô trợ thủ nó cũng cứ theo từng bước trong cuốn sách mà giải thích cho bệnh nhân thôi. Ví dụ bệnh nhân mới đến, cái cô đó rủ vô đây ngồi đi, ngồi nói chuyện, giải thích cái trình tự như vậy nè. Bây giờ con đã sẵn sàng để gặp bác sĩ chưa? Thì nếu bé sẵn sàng rồi thì lúc đó mới đi gặp bác sĩ. Okay, and if you do this has a knock-on effect for the whole 24 months on compliance, because you're setting the expectations right from the beginning. You're explaining the treatment, the child is on board, the parent's on board, you're going to get better compliance with the system. Thì bằng cách làm việc như vậy á, mình đặt ra một cái kỳ vọng đúng đắn ngay từ lúc đầu trước khi điều trị cho bệnh nhân và cho gia đình, thì mình sẽ tăng được cái khả năng mà bệnh nhân và gia đình hiểu và hợp tác trong suốt 24 tháng điều trị. Now, getting compliance with Myobrace, it's more of it crosses into the realms of psychology more than it does dentistry. Okay, so you have to be
understand what makes people do things. Thì về mặt mà để tăng cường được cái sự hợp tác của bệnh nhân á, nó thiên về vấn đề tâm lý hơn là vấn đề điều trị về nha khoa, nghĩa là mình phải tâm lý. So we sometimes have a tendency as practitioners, as people, just in general, to do what we call controlled motivation. So we say to people, if you don't do this, you'll go to jail, or if you don't do this, we'll fine you. And so you give people negative feelings and stress. Thường mình sẽ làm bác sĩ thì mình có khuynh hướng là dọa đó. Ví dụ như con không đeo cái này là con sẽ bị như vậy, không làm cái này thì sẽ bị như vậy, làm cái này thì sẽ bị bỏ tù chẳng hạn. Mình tạo cho cái người đó một cái cảm giác đó là không có thoải mái, một cảm giác căng thẳng. And when you do this with children, I've worked with children a fair bit. When you do this with children, they have a, like, you know, children can get what we call oppositional. They want to do the opposite of what you say. So say, clean your room, say, no, I'm going away. Or, you know, make your bed, no, I'll mess my bed. So like, if you put pressure on children in that way, if you don't wear your Myobrace, you know, your mom's going to take your money away from you or something. They want to fight you. So that you want to avoid that approach with children. Thì đặc biệt là với cách làm việc với con trẻ thì mình cũng biết rồi đó. Nó hay có xu hướng làm ngược lại những gì mình nói đó. Ví dụ biểu dọn phòng đi không, sẽ bày bừa ra phòng. Biểu đi tắm đi không đi tắm. Thì thường mình sẽ nói là con mà không đeo cái này á, là ba mẹ sẽ cắt tiền ăn, tiền tiêu vặt của con chẳng hạn. Thì làm cho đứa nhỏ nó đặt đẩy nó vào một cái tình trạng mà nó muốn phản kháng lại thôi á, thì nó sẽ gồng nó phản kháng lại. Đó là mình không tâm lý. So what we try to do in the Myobrace system is get what we call autonomous motivation. Motivation that comes within the child, not from external. Thì mình muốn là cái động lực để con đeo cái thiết cụ á, nó phải là cái động lực tự thân. Là bản thân con phải nhận thức được cái sự cần thiết để đeo cái này, chứ không phải là tại vì những cái yếu tố bên ngoài mà ép buộc con phải đeo. And it's slightly more time consuming, only a little bit, because you have to talk to the child and listen to them, but you get far better results from it. Thì cái này nó đòi hỏi một chút xíu thời gian, mình phải bỏ sự quan tâm chú ý của mình đối với bé, mình phải trò chuyện với bé, mất nhiều thời gian hơn. Nhưng mà tính về đường dài nó sẽ hiệu quả hơn. Cái động lực tự thân bao giờ nó cũng hiệu quả hơn. So we have 6 principles that help us to encourage autonomous motivation. Thì mình có 6 cái nguyên tắc để tăng cường cái động lực tự thân của đứa trẻ. So the first thing we do is we get acceptance from the child. Thứ nhất là mình phải làm sao cho bé nó chấp nhận cái đã. So there's a principle in persuasion, in persuasive psychology, where if you can get someone to agree to something, they feel the social pressure to conform to it. So if you can get someone to say, yes, I will do that, then they're more likely to follow through with that action, rather than you just telling them what to do and not getting their agreement. Thì cái này nguyên tắc ở đây là mình biểu bé làm một cái gì đó mà với sự đồng ý của bé thì cái hiệu quả nó lâu dài hơn, chứ không phải là một sự bắt buộc. So in our first consult, what we do is, remember, we're talking to the child. So we're saying, this is Myobrace treatment, this is healthy for you, you're going to grow properly. Do you think you can do this? We ask the question of the child. Thì mình nói cái cách nói chuyện của mình đối với đứa bé là như vậy. Đây là cái Myobrace nè, những cái lợi ích của nó là như vậy khi con mang nè. Thì mình phải hỏi lại bé, con có nghĩ là mình cần thiết phải mang cái này hay không? Mình phải hỏi câu đó. Now, in front of the educator and the parent, if the child says yes, they've made a commitment to following through with this treatment. Thì nếu như mà bé trả lời là có đó, thì mình sẽ thấy là cái cơ hội bé nó có cái tính cam kết cao rồi đó. Then when the child goes in to see the doctor for the MOE, the doctor then asks the same question. Do you think this is the right treatment for you? Do you think you can do this? You have to practice, wear it for 1 hour a day and every night, and you have to do your activities. Do you think you can do it? So then now they've agreed to the doctor as well, then all these people now are watching the child, they've already agreed. So they're going to get acceptance of the treatment by committing to the treatment. Thì cái bước kế tiếp là lúc mà bác sĩ đánh giá cái bảng đánh giá chức năng cơ của bé đó. Thì khi mà bé vào gặp bác sĩ, bác sĩ khám và đánh giá cái bảng chức năng cơ đó, thì bé sẽ giải thích cho bé những cái mục là như vậy nè. Rồi cái tác dụng của cái cụ này để giải quyết những cái vấn đề này như vậy nè. Bác sĩ phải hỏi lại, con có nghĩ là cái này nó thật sự là cần thiết, mình cần phải cùng nhau làm cái này hay không ha? Cho nên nếu như mà bé nó trải qua từng cái bước, từng gặp từng người và mỗi bước nó đều có một sự đồng thuận từ phía bé, rồi mình mới tiến cái bước kế tiếp á, thì nó sẽ làm cho cái tính cam kết của đứa trẻ tăng lên. The second principle is building trust with the child. So children are far more likely to do anything for you if they like you and they trust you. Thì cái nguyên tắc thứ hai là phải có sự tin tưởng.
thì con trẻ nó sẽ làm theo lời người lớn. Nếu như mà con trẻ tin tưởng cái người đó thì bé sẽ làm theo lời người đó. Okay, because they're hardwired to not want to let you down. They don't want to let you down. They don't want to disappoint you. Tại vì á, trẻ em á, một cách tự nhiên là nó không muốn làm cho cái người mà nó tin tưởng, cái người mà nó tôn trọng á, bị buồn hay là bị phiền toái hay là bị thất vọng. So to build trust with the treatment, we see the kids monthly. So they come in every month, and every month that they come in, we try to make it an enjoyable experience for them. Thì để xây dựng cái niềm tin tưởng này của bé thì thông qua những cái lần khám mà ở mỗi tháng mình gặp bé đều đặn, và mình biết những cái lần thăm khám đó thành một cái trải nghiệm nó thú vị, nó vui vẻ, thì bằng cách đó mình sẽ xây dựng được cái sự tin tưởng của bé. And every month that they come in, we don't make them feel bad, we don't scold them, we don't point our fingers at them, we don't do anything to them that will make them upset, so that every month that they come in, they want to come in, they want to show you how well they've done. Look at my teeth, look how good they are, look at this. That's the kind of environment you want to get. Thì không phải bé đến khám rồi cái mình cứ la bé chỉ tay vô mặt là như vậy là sai như vậy ha. Thì mỗi lần bé đến khám á, mình sẽ khen ngợi, mình sẽ khích tấn cho bé để cho bé cảm thấy yêu thích. Nó sẽ mong chờ cho được gặp bác sĩ cái lần khám kế tiếp để nó chỉ cho bác sĩ coi bác sĩ ơi, con đang giỏi nè, cái răng con nó đã đẹp như vậy nè. Thì bằng cách đó cái sự tin tưởng của bé với mình mới nhiều hơn. So you know you're doing Myobrace treatment well when your patients run through your door to come see you every month. That's what you want to create, that environment. Đó, mình phải tạo ra một cái khung cảnh, một cái môi trường sao cho cứ bé nó cứ trông chờ cho tới cái lần hẹn kế tiếp để nó chạy ùa vào phòng khám của mình á. Okay, so you want the patient to care. The third principle is make the child care, but make it relevant to them. So some kids like to be good athletes, for example. So you want to talk to them about how breathing is going to make them better athletes, for example. Or some kids are more likely to want to do well at, I don't know, it could be a variety of things. Whatever the child is good at, try to make it relevant to them. Okay, so if you breathe through your nose, this will happen. If they're image conscious, if your face grows nicely, this will happen. So make it relevant to the child. Make them care about the treatment. They don't care, they won't do it. Thì kế tiếp là mình phải làm sao cho đứa bé nó thật sự nó quan tâm á, nó thấy sự cần thiết của cái việc đó. Ví dụ như một đứa bé nó thích chơi thể thao chẳng hạn thì mình nói nếu mà con thở được bằng cái mũi là con sẽ khỏe mạnh hơn, con chơi thể thao tốt hơn nè. Hoặc là mình tìm những cái sở thích của bé để mình khẳng định cái mặt đẹp hơn thì sẽ được cái này cái kia. Như vậy để mình kích hoạt là bé nó phải quan tâm đã, nó phải cái sự cần thiết thì nó mới làm. The fourth principle is choice. So whenever us as people we're backed into a corner and we've only got one choice, we get a bit stressed and anxious, don't we? So we need to have choice. And that's what happens in the Myobrace system. So for example, we've got different colored appliances. Okay, you're ready for your K2. Do you want a pink one or a blue one? And you give them the choice. Và cái nguyên tắc về tâm lý kế tiếp đó là phải có sự lựa chọn. Ví dụ như mình dồn một người vô cái góc tường và mình nói chỉ có một lựa chọn thôi, tự động cái khung cảnh đó nó sẽ khiến cái người đó co cụm lại. Thì ở đây đối với đứa trẻ cũng như vậy, nghĩa là ví dụ như bây giờ con sẽ bắt đầu đổ vào cái cụ K2 nè, vì bây giờ nó có cái màu này nè, bây giờ con chọn đi, con thích cái màu nào, nó cung cấp cho bé cái sự lựa chọn để về tâm lý bé thấy thoải mái hơn. So many of you making acrylic, we've got orthodontists here who make acrylic expansion appliances. Có nhiều bác sĩ ở đây mình sẽ dùng những cái khí cụ tháo lắp bằng nhựa cho các bé, đúng không ạ? You know how you can let the child choose the design? Sometimes you can do fun designs of their appliance. Có nghĩa là để cho đứa bé nó thích thú thì mình có thể thiết kế những cái hình hay là những cái gì cho cái khí cụ nó trở nên bắt mắt, đúng không ạ? We used to have a really good lab technician. He could make plates based on any superhero that the kids like. So they like Spider-Man, they make a Spider-Man plate for them. Or like Superman, make a Superman plate. And then the child goes, oh, it's like my gift. I want to wear this. So whereas when you give them like a metal, like bad appliance, they hate it. They're scared of it. So you want to create feelings of choice and freedom. This is my Myobrace. I want to wear it properly. Thì giống như ví dụ như tôi có một cái anh kỹ thuật viên đó, anh ấy dễ thương lắm. Rồi mỗi lần làm chiếc cụ cho trẻ con hỏi bé mà thích người nhện thì để người nhện, hình người nhện, thích người dơi thì để hình người dơi. Tức là khi đứa trẻ nó tới nó thấy cái lựa chọn này là của con đã chọn ra nó và cái này là cái khí cụ của con là con sẽ đeo nó. Chứ còn mình đưa một cái khí cụ bằng lạnh lẽo, bằng kim loại lạnh lẽo, nhìn nó không có thân thiện, nó mà biểu nó đeo đi thì sẽ khiến đứa bé nó tự động nó phát sinh cái cảm giác sợ hãi. And also a subtle thing I'll show you again in a second. When we give a Myobrace out, we actually give the Myobrace to the patient completely in the box. We let them open it.
So a lot of people have the tendency to open the box and put it in the kid's mouth. We actually let them open it and put it in themselves. Small thing, very subtle, but it makes them feel like this is my choice. Open the box, this is my toy. It's like a gift, and I'm going to put it in my own mouth. Thì tôi thường là tôi không có mở cái hộp ra rồi cầm cái khí cụ đưa bé để nó đeo vô đâu, mà tôi sẽ đưa bé cái khí cụ nằm trong cái hộp á, để con mở ra đi, thì bé nó sẽ cảm thấy có một cái sự thích thú. Mình mở ra, mình khám phá cái hay là cái khí cụ của mình thích mình đeo, mình làm cho đứa bé cảm thấy vui vẻ hơn. And the fifth and sixth principle are related. So we always want to make sure the child has encouragement and they have education. And those things are done by, number one, speaking with the child at their level, so educating the child at their level. And the second thing for education is making sure you have good communication. So always stay in touch with the patient, speak to them, but listen to them as well. Listen to their problems, how you can make the treatment suggestions better to suit that patient. Thì mình phải có cái sự giáo dục bệnh nhân hiểu biết cái kiến thức đúng đắn. Thì cái giáo dục đó nó chỉ hiệu quả khi mà mình truyền thông với đứa bé rõ ràng, và phải truyền thông ở cái mức độ của con hiểu được. Thì mình phải chịu khó ngồi và không phải là mình nói cho con nghe thôi, mà mình phải để con nói để mình nghe những cái khó khăn nào của con. Nó phải có hai chiều như vậy thì mới nhận được cái sự hợp tác. And here are some examples of how we provide fun and choice in the Myobrace system. So we've got different appliance colors, they're very fun. We've got stickers, we've got workbooks, we've got different resources, videos. We make it fun for the child. We make it something that they want to do. Thì đó, cái nguyên tắc tâm lý đứng đằng sau những cái thiết kế của Myobrace là như vậy. Có nhiều màu sắc, có những cái sticker, những cái hình vui vẻ. Rốt cuộc chỉ vì một mục đích là tạo ra một cái môi trường, một cái bối cảnh để đứa trẻ cảm thấy đây là vui, là lý thú và nó muốn hợp tác. Okay, so this is, it's easy to do this exercise in English, but I'm just going to go through one or two of these things. But it's all about changing your mindset as a practitioner, as a practice. So, for example, if a patient is non-compliant, we have a tendency to say, oh, the kid's lazy, just doesn't want to wear the Myobrace. But have you stopped to ask why it's poor? Why is the compliance? Maybe the kid's busy, and they don't know that they can wear their Myobrace for 30 minutes in the morning and 30 minutes before bed. So they just need you to listen to them and give them suggestions, rather than saying, you're lazy, you don't wear your Myobrace. They're just not going to comply. Thì đây là một cái cách mà mình thay đổi cái góc nhìn của mình đối với đứa trẻ. Ví dụ như nếu mà một em bé nó không chịu đeo, thì mình cứ không thể nào mà theo thói quen mình cứ nói tại con lười quá con không đeo. Thì mình phải hỏi để mình tìm hiểu. Có thể là tại vì đứa bé nó quá bận, nó biết là nó sẽ đeo nửa tiếng buổi sáng, nửa tiếng buổi tối mà thôi, nó không thể đeo hơn được như vậy. Mình phải nói chuyện với bé để tìm hiểu cái nguyên nhân đã. Okay, the other thing is, like, for example, a lot of us have a tendency to talk to the parents. So instead of the parents, oh, your child's not wearing Myobrace, it's really bad. And the child's sitting there looking around, what's going on? So instead of doing that, speak to the child and say, hey, what happened this week? What can we do to make things better? Oh, I'm really busy because of this and this. Oh, well, have you thought about doing it this way? And then giving the child ideas that are suited to them, tailored to them. So don't just talk to the parent. Okay, make sure you're treating the child, not the parent. Thì một cái sai lầm mình cũng hay là mình hay nói chuyện với ba mẹ thôi, chứ mình nói chuyện với em bé. Thì nói chuyện với ba mẹ không là không có đủ. Ví dụ như mình phải nói chuyện với em bé hỏi tại sao con không đeo, và nói con bận quá, con bận những việc này nè. Thì bác sĩ sẽ cùng ngồi với con. Nếu mà con bận như vậy, con không đeo được kiểu này, thì mình có thể sắp xếp lại cái thời gian để mình đeo cái lúc khác được hay không đó. Mình phải cùng nhau bàn bạc cái đó. Mình phải đảm bảo là mình nói chuyện với em bé, chứ không phải là mình nói chuyện với ba mẹ, tại mình đang điều trị cho em bé. So the ideal parent participation, so where you want to get the parents to, is you want to get them to do a few things that will really help you at home. So these are the things. I'll go through them in a second. Thì đối với vai trò của ba mẹ đâu? Vai trò của ba mẹ là khích lệ đứa bé trong lúc mà bé ở nhà, không phải ở phòng khám của mình. Okay, so the first thing to remember, like I said before, encourage the child to be responsible for their own treatment. So remember, it's the child's treatment, it's not the parent's treatment. So you need to encourage the child to take responsibility for their own treatment. Thì mình phải khích lệ đứa trẻ nó hiểu được cái trách nhiệm của nó đối với cái điều trị, là điều trị cho con phải có trách nhiệm điều trị này cho con chứ không phải cho ba mẹ. But the best parents, the parents that help you out the most, are the ones that create an encouraging environment at home. So they're also encouraging, they're not yelling at the child all the time. They help the child in developing routines.
So I said, okay, this is what we're doing. In the morning, we wake up, we do our Myobrace for 30 minutes, we do some TV or reading or whatever, and then we brush our teeth, and then we get ready for school. So then, in the evening, we come back, brush our teeth, Myobrace in for 30 minutes, we do some reading. So the parents help you set routines for the child. Thì điều ba mẹ có thể đóng góp là ở đây, thứ nhất là ba mẹ cũng phải tạo ra một cái môi trường nó có cái tính khích lệ cho em bé ở nhà, không có quát mắng rồi con bắt buộc rồi con phải đeo này nọ, la mắng con, phải khích lệ con. Và cái thứ nhì là ba mẹ sẽ tạo ra một cái nhịp điệu sinh hoạt cụ thể. Ví dụ như sáng thức dậy đeo cái Myobrace 30 phút, trong lúc đó thì ngồi đọc sách hay là xem TV gì đó. Sau 30 phút đó rồi mình nhả nó ra, bắt đầu đi đánh răng, bắt đầu ăn sáng rồi mới bắt đầu đến trường. Buổi tối về cũng vậy, tức là mình sẽ thiết lập một cái nhịp điệu sinh hoạt cụ thể để hỗ trợ con đeo. The parent also must understand the progress of the patient. So the parent must know, okay, this is where I want to get my child to in 1 month, 2 months, 3 months. And you are the one that's communicating that indirectly to the parent by talking to the child. And finally, you need the parents to come to the monthly appointment. So I know, I don't know if it's the same in Vietnam, but in a lot of countries the parents are busy working, so the grandparents go. And is that what happens in Vietnam, or do the parents come sometimes? So you really need to, whoever's with the child the most has to be involved in those monthly appointments. Otherwise, grandpa's giving cookies to the child or chocolates, and they don't care about, oh, it's too difficult, don't worry about it. So that's not helpful for you. You need to get whoever's with the child, come to the appointment and understand the importance of it. Kế tiếp đó là mình phải làm cho ba mẹ hiểu được cái tiến trình điều trị nó sẽ qua những cái bước như thế nào ha. Thì khi ba mẹ hiểu đó, họ có cái hình dung và họ yên tâm. Và cuối cùng đó là phải đảm bảo được là trong những cái lần thăm khám, những cái lần hẹn đó là có ba mẹ đi cùng. Tôi không biết ở Việt Nam là sao, nhưng mà ở nước ngoài có khi đó là ba mẹ bận quá không đi được thì ông bà dắt tới. Thì thường đó là mình phải biết là cái người nào mà thân thiết đó, và ở cạnh trẻ nhiều nhất đó, quan tâm tới trẻ nhiều nhất, thì người đó nên dẫn trẻ đến và gặp mình ở mỗi lần hẹn. Okay, now I don't want to sugarcoat Myobrace treatment. It is not suitable for everyone. Thì tôi không có khuyên đó là, tôi không có khẳng định là Myobrace nó thích hợp với tất cả mọi người. Okay, so there are kids who just will not comply. Okay, it doesn't matter what you do. I can say all these things to you and make it all sound easy. There are just some kids that no matter what you do, they will not comply with treatment. You've tried your best, they still won't comply. Thì dĩ nhiên là bao giờ cũng có những đứa trẻ là làm hết tất cả những cái gì mà nãy giờ tôi trình bày rồi, nhưng mà em bé nó không chịu đeo, là nó không chịu đeo, là cách nào nó cũng không chịu đeo. Okay, think about again sports or music. Okay, you're trying to teach someone to do backflips, gymnastics, they don't do anything. At the end of the day, you can't make everyone be a great gymnast. Okay, so you can't make everyone be a great piano player. So some people are just not interested, they don't want to try. It's not right for them. It's true of any dental procedure that we do. Some things are just not right for some people. So there's no shame in saying to someone, I don't think you're suitable for this treatment, and then figuring out a way to get them out of the treatment. Thì cũng giống như chơi thể thao hay là bất cứ một cái nhạc cụ hay là nghệ thuật gì cũng vậy hết. Đơn giản là có một số người cái môn đó nó không thích hợp với họ vậy thôi. Cho nên chẳng có gì mà xấu hổ nếu mà mình nói với bệnh nhân là bác sĩ không nghĩ là cái này nó thích hợp với con rồi đó, không có vấn đề gì hết. Đơn giản là như vậy thôi. Có những người tự dưng nó không thích hợp với cái kiểu điều trị đó. Tất cả mọi cái thủ thuật nha khoa khác cũng y chang như vậy à. Có những người thì thích hợp, có những người thì không có thích hợp. Like the poor periodontists that try and get people to quit smoking. Just eventually just say, don't worry about it, just smoke. Giống như là bệnh nhân đến bác sĩ cứ nói thôi bỏ thuốc lá đi, mà bệnh nhân cứ nhất định không bỏ. Yeah, so what we do at our clinic is if patients are non-compliant because remember we're seeing them monthly. If the patients are non-compliant for a particular month, we give them 3 chances. First month they're non-compliant, we give them a non-compliance letter, number 1. Second month, number 2. Third month, we terminate treatment. Thì mình phải có một cái mốc để mình đánh giá cái giới hạn nào cho cái sự không hợp tác. Thí dụ như tháng đầu tiên bé đến mà thấy không hợp tác, không chịu đeo, bắt viết một cái thư, một cái bản cam kết là tháng này con không hợp tác ha. Cái tháng thứ nhì quay lại cũng không hợp tác luôn, viết một cái bản thứ nhì. Và cái tháng thứ 3 quay lại mà cũng không hợp tác nữa thì viết một cái bản thứ 3 xong rồi chấm dứt điều trị thôi. Gọi là quá tam ba bận. So if a child comes in they're non-compliant, again I'm trying to be positive, but then I say to the parent, separate from the child, hey, this is really important, this treatment's not going to work if you guys don't take it seriously. I'm going to need you to sign this letter which says that you are non-compliant this month. The second time they do it,
we give them a second warning. We say, look, we don't want to waste your money or your time. If you do this again for the third time, we have two options. Either we go on a break. So what we do is we tell the patient to keep running their Myobrace, come back and see us after 3 months. Or if still after that 3 months we have no luck, we terminate the treatment. The worst thing you can do is keep that going on for a long time. Thì cái đợt hẹn đầu tiên á, bé đến mà thấy không hợp tác á, có thể là kéo bé ra riêng một góc thôi, là nói á là nè, tháng này con không có đeo nè, không đeo thì nó sẽ điều trị, nó sẽ như vậy, nó không có tốt, nó không có kéo dài như vậy. Bây giờ cho thêm cơ hội nha, thôi nhưng mà đầu tiên là con phải ký vô cái này, hay là bố mẹ gì đó phải cam kết. Rồi tới tháng thứ 2 quay trở lại mà thấy không có nữa thì mình phải nói là bây giờ có 2 lựa chọn. Thì cho thêm 1 tháng nữa, nếu mà bữa sau quay lại á, mà có đeo tốt thì tốt, không có thì hoặc á, là mình sẽ có một thời gian mình ngưng vài tháng gì đó, rồi sau đó quay trở lại để đeo lại, coi có thích hợp, có chịu hợp tác hay không. Còn nếu như mà mấy tháng sau mà quay lại nữa mà không hợp tác, không chịu đeo nữa thì thôi phải ngưng thôi. Chứ cứ kéo dài hoài như vậy là không phải là một điều tốt. Okay, keep going over time, I'm so sorry. Time flies when you're having fun, they say. So, the next section here is about an educator. I think I've sort of talked about an educator enough for people to know what they are. We do have a one-day course on training an educator. It's a brand new course we've just released this year. If anyone here is interested in getting an educator trained properly, we'll probably come back to Vietnam next year and do a one-day course. You can bring your staff with you and we'll train them at that lecture. It's more of a workshop course where we teach them to do the activities and assess function and so on. So if you are interested, please let Robin from N.K.LUCK know. If there's enough interest, we'll bring that course to Vietnam. One of my colleagues will come and deliver that course. Thì chúng tôi có cung cấp một cái khóa học trong suốt 1 ngày là để huấn luyện các cái tư vấn viên á. Thì nếu mà các bác sĩ ở đây có nhu cầu quan tâm thì hãy báo với công ty, và nếu mà có đủ nhiều người quan tâm thì chúng tôi sẽ gửi chuyên gia qua và có tổ chức một cái khóa học nguyên 1 ngày. Các bác sĩ có thể đến cùng với nhân viên, cùng với đội ngũ của mình. Thì trong cái khóa học đó sẽ hướng dẫn cái cách mình nói chuyện, truyền thông, giáo dục bệnh nhân, cũng như là cách hướng dẫn bệnh nhân thực hiện những cái bài tập khi mà mình dùng Myobrace. Okay, so the things that they can help with, they can deliver education, they can take records, they can give the patient instructions, they can assess muscle dysfunction at every month, they can teach the Myobrace activities, they can support the dentist with chair-side appointments, they can make clinical notes, sterilization, lab work, admin, and maintain the patient flow. So they can control the patient flow. So really, if you want to get serious about doing Myobrace, you really need an educator. Otherwise, you're just going to be spending too much time yourself doing it. Thì nếu như mà thật sự chúng ta nghiêm túc trong việc là theo đuổi cái điều trị với Myobrace thì tôi khuyên là chúng ta nên có cái đội ngũ educator, nghĩa là người hướng dẫn, người giáo dục này, tư vấn viên này á, thì họ có thể giúp chúng ta là giáo dục bệnh nhân nè ha, rồi có thể lấy những cái tư liệu chẩn đoán, hướng dẫn bệnh nhân, rồi thực hiện những cái đánh giá cơ, rồi phụ trợ cho chúng ta khi mà chúng ta khám hay là làm việc với bệnh nhân trên ghế, rồi làm những cái công việc ở lab, những cái công việc khử trùng, sát khuẩn, hoặc là họ sẽ quản trị những cái bệnh nhân nào mà đeo Myobrace và họ sẽ theo dõi cái tiến trình của bệnh nhân. And the patient spends 80% of the time with the educator and 20% of the time with the dentist. Thì theo cái nguyên tắc đó, là bệnh nhân sẽ trải qua 80% thời gian của mình với cái tư vấn viên đó, và chỉ có 20% là với cái người nha sĩ thôi. So, just going to skip past this one. So I just want to show you guys an example of the patient flow at our clinic. Tôi sẽ cho ví dụ về cái hướng đi của bệnh nhân khi mà đến phòng khám của tôi. So the first thing that happens is when patient comes in. Khi mà bệnh nhân đến đầu tiên. Sorry, some issue with my video. Okay, so when the patient first comes in, they're greeted by the receptionist. Thì khi bệnh nhân đến đầu tiên là sẽ gặp cái cô tiếp tân đầu tiên nè. And the patient goes straight into the activities area. Và bệnh nhân sẽ đi vào cái khu vực mà để có những cái bài tập để dùng để hướng dẫn cái bài tập. The patient practices their activities from the previous month. Bệnh nhân đã tập những cái bài tập này lần trước rồi. And you can see how our activities area is very friendly. See how it's very inviting and child friendly? Cái khu vực là để bệnh nhân tập mấy cái bài tập này nó rất là thân thiện, phù hợp tâm lý trẻ em.
Now, for people here who have just regular dental clinics, you can do this in your waiting room as well. So you can segment your waiting room. You can put a little divider in if you want some more privacy. But you can do this. The key is do it outside of the dental chair. Thì cái mấu chốt ở đây là bệnh nhân thực hiện những cái bài tập này ở ngoài, không phải là ngồi trên cái ghế nha mà thực hiện. Thì mình có thể set up một cái góc của cái phòng chờ của mình chẳng hạn. Nó có một cái sự riêng tư tương đối để bệnh nhân thoải mái thực hiện những cái bài tập này. So then the educator uses this little pad called the Myobrace Educator Check. Rồi sau đó cái người tư vấn viên sẽ đến và sử dụng cái bảng để đánh dấu vào những cái đánh giá. Which we teach at our educator course. Những điều này sẽ được dạy trong cái khóa học dành cho những cái người tư vấn viên. And the educator assesses the patient's function and makes notes. Và cái người tư vấn viên lúc đó sẽ đánh giá những cái chức năng của người bệnh và ghi chú lại. Then once the educator has made notes and checked the tongue function, the breathing function, the swallowing function. Thì trong lúc đó thì cái cô tư vấn viên này là sẽ coi coi bệnh nhân nuốt đúng không, thở đúng không, cái lưỡi hoạt động như thế nào, cô ghi chú lại. Okay, the educator then gives some suggestions or gives some feedback to the patient and then takes him in to see the doctor. Rồi cái cô này sẽ nói con làm vậy là tốt nè, cái này chưa đúng lắm nè, không mình có thể làm cách này cách kia, xong sau đó mới dẫn bệnh nhân vào gặp bác sĩ. So the educator becomes the liaison, the communicator between the patient and the doctor. So they come in, they explain to the doctor what has happened over the last month, and then the doctor takes it from there. Dạ, thì cái cô tư vấn viên này cô giống như là cái cầu liên kết giữa bệnh nhân với bác sĩ vậy đó. Cô vào đây cô sẽ nói chuyện với bác sĩ những cái chức năng của bé như thế nào, chuyện gì đã xảy ra trong một tháng vừa qua. Okay. Then the doctor asks about the Myobrace compliance. This is how have you worn your Myobrace, so on and so forth. Và bác sĩ sẽ hỏi là con đeo cái khí cụ như thế nào, con có đeo liên tục hay không? Then the doctor checks the Myobrace, makes sure the Myobrace is still okay, checks the progress, have the teeth moved, do we need more photos, do we need to go onto a new appliance, do we need a BWS, do we need x-rays? So the doctor makes those kinds of decisions. Thì bác sĩ sẽ nhìn cái khí cụ và sẽ xem coi là cái răng nó đang di chuyển như thế nào, nó đang tiến triển tới đâu, có cần phải thay đổi cái khí cụ mới hay không, qua cái giai đoạn tiếp theo hay không, có phải đặt cái BWS hay không, hay là cần phải chụp phim đánh giá gì hay không. Bác sĩ sẽ ra những cái quyết định đó. So then in this particular video, this example video, the doctor asks the educator to graduate the patient to the next appliance, T2. Thì trong cái tình huống cụ thể đây là bác sĩ yêu cầu cái cô tư vấn viên đó hãy lấy và giải thích, trình bày giáo dục bệnh nhân về cái khí cụ tiếp theo, là bệnh nhân sẽ đổi qua một cái khí cụ khác của cái giai đoạn tiếp theo. Did you see how the Myobrace was given to the patient? Các anh chị có thấy không ạ? Cái khi mà bác sĩ đưa cái khí cụ cho em bé là đưa nguyên như vậy để em bé tự mở ra. Okay, let them open it, let them read it, let them put it in their own mouth. Để cho bé tự mở, tự đọc. So all you do is you just give them verbal guidance. So you say, make sure the tongue tag is facing up. Thường là mình chỉ dùng những cái lời để mình hướng dẫn thôi. Ví dụ như là con phải chắc chắn là cái lưỡi của con nó phải nâng cao lên trên nha. Okay, so in Myobrace treatment, anytime you issue a new appliance, or every 3 months, whichever comes earlier, you take new records. Thường là mỗi lần thăm khám hoặc là cứ mỗi 3 tháng một lần là chúng tôi sẽ lấy lại những cái tư liệu chẩn đoán. Okay, and they're just photographic records. The reason is, as all the orthodontists here know, orthodontic movement can be subtle. With Myobrace, it can be very subtle because you're working with growth. So it's good to have these photos because patients forget where they were and where they are now. It's a great motivation tool. Thì mình nên nhớ là thường những cái thay đổi trong chỉnh nha cũng như là khi mình làm việc với Myobrace là nó dựa trên sự tăng trưởng, cho nên những cái thay đổi nó nhỏ và chậm rãi đó. Thành ra nếu mà mình không ghi lại đôi khi bệnh nhân quên mất lúc trước ra làm sao rồi, thì mình ghi lại để mình dùng những cái hình ảnh đó mình khích lệ bệnh nhân thêm. Okay, so now the patient has come to the activities area and the patient is ready to learn their new exercise. So they did their previous month exercise, the doctor was happy, then the doctor said to the educator, teach the next exercise. So now they're going to learn the next exercise. Và khi đó bác sĩ yêu cầu là bây giờ con đã làm những cái bài tập của cái tháng trước rất là tốt rồi, bây giờ con hãy học thêm những cái bài tập mới này để ván này về nhà con làm. Thì lúc đó bệnh nhân sẽ trở lại cái khu vực mà thực hiện bài tập chung với cái cô tư vấn viên này để có hướng dẫn bệnh nhân. Okay, so that gives you an example of the patient flow using an educator. Thì đó là một cái ví dụ của những cái giai đoạn mà bệnh nhân sẽ đi qua khi mà mỗi lần thăm khám.
Okay, now we might just do this we'll finish on this slide. So the point here is, this is the key point. If you want to make Myobrace treatment efficient and profitable, what you really need to do is start working with educators, not hire more dentists, you hire more educators. So one dentist can work with 3 educators at once. Thì cái mấu chốt của cái thành công với điều trị Myobrace á, hiệu quả là không phải mình thuê thêm cho nhiều bác sĩ, mà mình phải có nhiều cái tư vấn viên, nhiều cái người tư vấn viên là thực hiện công việc hiệu quả. Một bác sĩ có thể làm việc với 3 tư vấn viên luôn. So in these cases we put records in, but you don't always need records. So a Myobrace appointment can be 15 to 20 minutes. So of that 15 to 20 minutes, only 4 minutes is with the doctor, the rest is with the educator. Thì mình sẽ thấy á, trong suốt 20 phút của cái mỗi lần mà bệnh nhân đến thăm khám á, chỉ có 4 phút là làm việc gặp mặt của bác sĩ thôi, còn lại tất cả cái thời gian còn lại là gặp và trao đổi làm việc với tư vấn viên hết. And at our clinics, in our appointment book, we book the patients with the educators, not the dentists. So we have 3 educated columns. The patients get booked in with the educators. The dentist just oversees it. Thì trong phòng khám của tôi á, tức là mình đặt lịch hẹn với bệnh nhân á, mình không có đặt theo bác sĩ, mà mình phải đặt lịch hẹn của bệnh nhân theo 3 cái người tư vấn viên này nè. 3 cái người này A, B, C thì bệnh nhân sẽ đặt lịch hẹn theo cái giờ làm việc, cái khung giờ làm việc của 3 tư vấn viên. Còn ông bác sĩ ông chỉ đi tổng quát, ông tham gia tổng quát mà thôi. Okay, so one educator can see about 3 patients in an hour, and one doctor can see about 12 patients in an hour. So that's where the 3 comes in. So if you can see 12 patients in an hour and spend 4 minutes with each one, then you're going to start to see more profitability of the treatment. Thì đến với cái cách sắp xếp như vậy thì ông bác sĩ 1 tiếng đồng hồ có thể gặp 12 bệnh nhân. Nhưng mà 1 tiếng đồng hồ thì một cái cô tư vấn viên cô chỉ có thể gặp 4 bệnh nhân mà thôi. Đó là lý do tại sao một ông bác sĩ thì phải cần tới 3 tư vấn viên lận. Okay, and the other great thing about Myobrace is it can all pretty much be done online. If you're not doing any MyoLay or BWS or arch expansion, you can see patients through online call, like Zoom. As long as the video is clear and you can see the function, then all this can also be done through Zoom or Skype or whatever you use. So again, you don't even need to have them come into your clinic, you just need to be supervising and make sure things are progressing. Thì có một cái điều cũng thuận lợi là với mà những cái điều trị Myobrace, nếu mà mình không cần đặt cái MyoLay, cái composite á, hoặc là mình không cần dùng cái dây BWS á, thì có thể mình theo dõi bệnh nhân online cũng được. Mình tạo cái Zoom hay là cái gặp gỡ online gọi điện thoại, có video mình khám như vậy. Bệnh nhân không nhất thiết phải đến phòng khám. Okay, all right. Sorry, I'm over time again. So it's break time now. So let's go for a break, and we'll come back to finish last session. Mình hơi bị trễ tiến trình một chút xíu, và bây giờ mình sẽ nghỉ giải lao. Okay, let's get started, guys. We've got 1 hour and 15 minutes to go through 2 lectures. So, like I promised you, I want to go back through the sizing and fitting lecture that we missed out on this morning. Ta còn khoảng 1 tiếng và 15 phút nữa thì tôi sẽ quay trở lại cái bài hồi sáng tôi hứa là tôi sẽ trình đó, là về cái xác định cái kích thước và cái sự vừa vặn của khí cụ. So just during the break there, I was having a talk with one of the doctors about dental tenderness related to Myobrace. This is a very important topic that is covered by sizing and fitting. So sizing and fitting your appliance correctly will prevent, patients from being non-compliant due to tenderness, soreness. So it's important to set the expectations correctly. Thì cũng giống như là một bác sĩ đã có câu hỏi trong cái giờ giải lao đó, là cái vấn đề là bé bị đau hoặc là bé bị nhạy cảm trong lúc mà đeo Myobrace á, thì cái giải quyết cái vấn đề đau và nhạy cảm đó sẽ tốt nếu mà chúng ta xác định được và chỉ định đúng cái size, cái kích cỡ của cái khí cụ cho bé, thì nó sẽ giúp bé tránh những cái vấn đề bị đau và nhạy cảm lúc đeo, và bé sẽ hợp tác hơn. So before I explain how the Myobraces are sized and how you select the Myobrace, I just want to do a little bit more on growth and development. This is from a different textbook called Facial Growth and Facial Orthopedics by Professor Van der Linden. Thì cái lý do phía sau cái việc mà tại sao Myobrace lại có nhiều cái size khác nhau thì chúng ta sẽ điểm qua về cái khía cạnh tăng trưởng.
Now, in this book, so these graphics are from the book. One of the most interesting things that we saw when we read this book was the illustration of how the jaws, how the maxilla and the mandible, especially the dental sections, how they grow over time. Thì cái điều rất là hay trong cuốn sách này là họ minh họa với những cái hình là cái xương hàm trên và xương hàm dưới, đặc biệt là cái phần xương ổ răng nó đã tăng trưởng như thế nào. So do you remember earlier in the day how I said the jaws grow backwards? Thì các bạn có nhớ hồi sáng khi mà tôi nói với các bạn là cái xương mới khi mà tăng trưởng thì cái xương mới nó đắp thêm từ phía sau của cái xương hàm trên không ạ? So as the patient goes from birth to 10 years of age, you can see the dental arches becoming longer, and as a result of becoming longer, they get wider. Thì khi mà mình thấy cái xương hàm từ lúc mới sinh ra cho tới lúc 10 tuổi á, thì cái phần xương hàm nó sẽ dài hơn theo chiều trước sau, và bởi vì nó dài hơn theo chiều trước sau á, nên nó mới rộng hơn, là càng về sau, càng ra phía sau thì nó càng rộng lên. Okay, and this is the adult jaw as well, over the top of a 10-year-old's jaw. Và đây là cái hình chồng của cái xương hàm của đứa trẻ 10 tuổi với cái xương hàm của người lớn. So we can see from this graphic how the jaws grow backwards. This is the maxilla. How the maxilla grows backwards, and then that results in a forward displacement of the maxilla, as we discussed this morning. Thì chúng ta sẽ thấy ở đây là cái xương mới nó được đắp thêm ở phía sau, ở cái phía mặt sau, và nhờ cái sự đắp thêm mà trong lúc mà cái xương, toàn bộ cái khối xương hàm trên nó di chuyển ra trước thì cái xương mới nó đắp thêm ở cái phía sau. So we tend to think as dentists that the growth happens here at the suture, so we want to break the suture and make the jaw wider, but that's not how the jaws get wider. The jaws get wider by growing backwards like this. Thì về chúng ta thường có cái khuynh hướng nghĩ là cái xương hàm trên nó có cái đường khớp giữa, thì nếu mà chúng ta muốn làm rộng cái xương hàm trên là chúng ta tách cái đường khớp này ra để làm rộng xương hàm trên, nhưng mà thực tế cái này nó không có hợp lý lắm, là tại vì cái xương hàm trên nó rộng ra là tại vì nó đã dài ra về phía sau nên nó mới rộng ra, chứ không hẳn là do mình tách cái đường này ra mà nó rộng. Okay, so the key point out of this textbook is that the suture is not the point or the site at which the maxillary shells are split in transverse direction. They're not growing at that suture and then splitting this way. That's not what's happening. Thì cuốn sách này đã khẳng định là cái đường khớp giữa của hai cái khối xương hàm trên á, nó chỉ đóng một vai trò rất là nhỏ trong cái việc tăng trưởng, nghĩa là nó không phải như mình tưởng tượng đâu là hai cái nữa nó tách ra rất là nhiều rồi nó đắp thêm phần xương ở giữa, không phải là như vậy. Okay, so again, like we explained this morning, we want to encourage this process. We want to allow the tongue to carry the jaw forward and allow the jaws to then grow backward as a result of being carried forward. Đó là lý do tại sao cái cách tiếp cận của chúng ta là chúng ta sẽ cho phép cái lưỡi nó tựa lên trên cái cổ cái và nó đẩy cái xương hàm trên tăng trưởng về phía trước. Thì khi xương hàm trên nó được đẩy tăng trưởng về phía trước thì cái xương mới nó sẽ tạo ra, nó đắp ra phía sau. Khi nó dài ra phía sau thì tự động cái cung răng nó sẽ rộng ra. And like we said, the mandible then follows. The mandible is following the maxilla because of nasal breathing, mouth closed, good occlusion. And as the mandible follows the jaw forward, it grows backwards as well and gets wider as a result. Thì khi xương hàm trên tăng trưởng như vậy, xương hàm dưới nó sẽ tăng trưởng theo, với điều kiện là phải có một cái bối cảnh là bệnh nhân phải đóng cái hàm, phải khớp cái khớp răng và bệnh nhân phải thở mũi, vị trí lưỡi phải đúng. Okay, so you can see here, like we've said before, the jaws grow backwards, the maxilla and mandible displace forwards. Okay, so jaws grow backwards, maxilla and mandible displace forwards. Nghĩa là xương mới sẽ đắp lên phía sau và cái khối xương, nguyên cái khối xương nó sẽ di chuyển ra phía trước. Alright, so why am I explaining that in a sizing and fitting lecture? Thì tại sao tôi đề cập tới cái này trong một cái bối cảnh là một cái bài nói về cái kích cỡ của cái khí cụ? Because I want to show you why the Myobrace series, the Myobrace ranges, don't depend on the malocclusion. Đó là lý do tại sao mà những cái dòng Myobrace, cái chỉ định của nó không có phụ thuộc vào cái loại size hình của cái khớp cắn. Okay, so this is the Myo tube designed for 2 to 8-year-olds, J1 for 3 to 6-year-olds, K1 6 to 10, T1 10 to 15. So what do you notice? What's happening as you go up the ranges? Thì đây là những cái dòng mà từ cái nhỏ nhất là Myo cho tới cái T1, T2 ha. Thì cái điều này là thí dụ như là theo tuổi bệnh nhân tăng dần á, thì có những cái khí cụ như vậy thì các anh chị có lưu ý một điều gì diễn ra
trong cái sự khác nhau giữa cái khí cụ không ạ? Are the appliances getting wider or are they getting longer? Thì cái khí cụ có phải là nó rộng ra không hay là chỉ là nó dài hơn thôi? Longer. Because that's what happens as the patient ages. Their arch form gets longer. Thì đó là cái điều mà xảy ra khi mà bệnh nhân tăng trưởng lớn, càng lớn tuổi là cái cung răng nó dài hơn. Okay, so that's why when people come to me and say, which Myobrace do I use for an open bite or which Myobrace do I use for a cross bite, it's not really understanding the difference between the Myobraces. The difference is based on the age of the patient, the development of the patient. Remember, I said the only exception is class 3. Everything else falls within this definition. Cho nên khi mà bác sĩ đặt câu hỏi là tôi có thể xài khí cụ Myobrace nào, chỉ định nào cho cái khớp cắn sâu, cắn khở, cắn hạng 1, hạng 2, thì tôi nói đó, cái chỉ định Myobrace nó không phụ thuộc vào cái khớp cắn, cái size hình của cái răng, mà nó phụ thuộc vào cái độ tuổi của bệnh nhân, nó phụ thuộc vào cái giai đoạn phát triển của bệnh nhân, trừ cái hạng 3 thôi. Okay, so when you go and look at some of the appliances out there, there's a photo of them, you can see how they're getting longer. Mình có thể thấy ở đây là các cái dòng nó ngày càng nó dài ra về phía sau. Okay, and here's an example of the patient's arch form. Và đây là cái cung răng của bệnh nhân. Okay, so that's why the Myobraces, that it explains to you the rationale, the thinking behind why we have the different stages. Đó là lý do tại sao chúng ta có những cái giai đoạn khác nhau khi mà dùng Myobrace. Okay, so now we come to the question here. A lot of people will come and ask me, how do I pick the right size Myobrace? So, okay, I have a patient who's 11 years of age. I know that I have to use a Myobrace for teens, because it's 10 to 15. But do I use a small, do I use a medium, or do I use a large? Which one? Thì cái câu hỏi ở đây là thí dụ như tôi có một bệnh nhân 10 tuổi, mười mấy tuổi á, thì tôi biết là tôi sẽ phải dùng cái hàm T, cái Myobrace mà dòng T cho em. Thì bây giờ tôi sẽ dùng dòng T mà size S, size M hay là size L. So the simple answer is 80 to 90% of the time it's a medium. It's almost always a medium. Thì câu trả lời là 80 đến 90% á, các cái tình huống á, là cái size M là nó sẽ vừa vặn. The main concern with Myobrace, remember, it's not like Invisalign where you needed to stick to the teeth. Okay, it's not a dental appliance, a myofunctional appliance. The main consideration with Myobrace is comfort. Can the patient wear this appliance and be compliant with it? Thì cái điều quan tâm chủ yếu ở đây không phải là cái khí cụ nó vừa vặn như thế nào, mà cái điều quan tâm chủ yếu ở đây là cái cảm nhận của bệnh nhân khi đeo cái khí cụ đó vào miệng như thế nào. Bệnh nhân có thấy thoải mái hay không? Bệnh nhân càng thoải mái thì bệnh nhân càng hợp tác. Okay, so because we are dentists and we always think about teeth, we focus on getting the perfect dent. I want it to fit perfectly on the teeth. That's not how we should be thinking. Actually, the best Myobraces sit actually just off the teeth. They sit just off it. Thì chúng ta sẽ thấy đối với gia sĩ thì sẽ có khuynh hướng là nghĩ về răng nhiều lắm, và ráng mà chọn cái khí cụ nào cho nó vừa vặn hết mức với những cái răng thôi. So in reality, it is a myofunctional appliance that is acting on the muscles, not on the teeth. Nhưng mà cái trong thực tế là cái khí cụ cơ chức năng á, nó hoạt động trên cái cơ chứ nó không phải nó hoạt động trên cái răng. So this is why ensuring the appliance is comfortable and able to be worn is more important than how tightly it fits on the teeth. So your main goal, put it in the mouth, how does that feel? Check to make sure it's covering the right teeth at the back, which I'll explain in a second. And then that's it. You don't need to overthink or make it, is it tight enough or large enough or am I going to get arch expansion? Just, it's got to fit in the mouth and be comfortable. Thì cái quan trọng đó là mình đưa một cái khí cụ cho bệnh nhân đó, bệnh nhân đeo vào miệng và hỏi bệnh nhân nó có thoải mái hay không. Chọn cái khí cụ nào mà bệnh nhân cảm thấy thoải mái nhất, và mình đưa cái gương vào mình khám, mình xem coi cái khí cụ nó có phủ hết cái răng sau hay không. Một chút tôi sẽ giải thích kỹ hơn về cái điểm này một chút xíu. Cho nên cái việc thoải mái của bệnh nhân đó, nó quan trọng hơn là cái việc cái khí cụ nó vừa vặn như thế nào đối với những cái răng. So this is an example of the different Myobrace for kids sizes. So this is K1, small, medium, large. Đây là K1 với các cái size khác nhau là S, M, L. Okay, so the difference between these appliances is that they get slightly longer, but they also get slightly wider. So it's not the same as, JKT,
it's similar. They get slightly longer, but they also get slightly wider. The total dimensions of each are different. Thì cái khác biệt của những cái size này là gì? Là không những là nó sẽ dài hơn một chút xíu mà nó còn rộng hơn một chút xíu nữa. Ví dụ như mình đi từ cái dòng K, T rồi lên á thì đơn giản nó chỉ dài ra thôi. Nhưng mà khác biệt giữa những cái size ấy là nó vừa dài ra mà nó còn vừa rộng hơn xíu nữa. So when I am sizing my Myobrace, when I'm choosing the size that I want, one of the ways that I can do that is I can use the most distal tooth. So in this case, it's the 7 here and the 6 here. The 7 is spoken through a bit here, but the 6 here. I'm going to use them as a guide to make sure that the Myobrace is fitting correctly. Thì một trong những cái điều mà nó hướng dẫn tôi để tôi chọn cái size cho phù hợp á là tôi sẽ coi cái khí cụ nó có phủ lên được cái răng mà nằm về phía xa nhất trên cung hàm hay không. So this is a Myobrace K1 small, right? This is on the model. Đây là cái size K1 mà là size S. So in this case, you can see the Myobrace does not reach the distal teeth at all. So you can see how this 7 is exposed. Ở đây mình thấy rõ ràng đó là cái khí cụ nó không đến được tới cái răng 7. So the chances are that the Myobrace will be tight and uncomfortable for the patient, and you won't get that full Frankel effect. You won't get that arch development that you would like, because it's going to restrict and hold the arches in. It's tight, uncomfortable. Thì khi mình thấy như vậy là mình biết có nhiều khả năng đó là cái Myobrace này á, cái khí cụ này nó sẽ rất là chặt so với cái cung răng của của bệnh nhân, và bệnh nhân sẽ rất là khó chịu. Và chúng ta sẽ có cái khí cụ nhỏ như vậy, ngắn như vậy, chúng ta sẽ không tận dụng được cái hiệu ứng Frankel, nghĩa là nó tách cái cơ môi, cơ má ra. Now this is a K1 large, and can you notice now how it reaches almost past this tooth and definitely past this tooth? So it's too long now, it's gone past the distal tooth. Thì khi mà mình đặt cái size L vào á, thì mình lại thấy nó quá dài so với cái cung răng hiện có của bệnh nhân rồi. Now immediately distal to the maxillary tuberosity is the ascending ramus of the mandible, right? So just behind, the ramus goes up. So if the appliance is poking forward, it's going to stab the ramus of the mandible. Thì mình hiểu là khi mà cái khí cụ nó quá dài ra cái phần phía sau khi mà đeo vào hàm trên, thì lúc mình đóng lại cái hàm dưới á, là cái mỏng vẹt của cái xương hàm dưới á, nó sẽ đụng vào cái khí cụ này. Okay, so that's too long. Đây là quá dài. So this is a K1 medium, and you can see how it's partially covering that 7 and partially covering that 6. So Myobrace partially covers the most distal tooth, but not beyond. This is the optimum fit for the patient. Đây là cái size thích hợp nhất. Đó là nó sẽ phủ lên cái răng ở xa nhất trong cung hàm, nó phủ một phần thôi, chứ nó không có vượt qua khỏi cái răng đó. Nó phủ lên răng đó nhưng nó không vượt qua khỏi. Okay, so you can follow this approach. You can use the models if you like, but the way that we would do it now clinically is when I issue an appliance, just put a glove on and I just feel, I palpate to see where the base of the Myobrace is relative to the most distal dentition. Thì các anh chị có thể dựa vào cái quy trình này, mình có thể làm cho cái mẫu hàm. Còn tôi thì thường tôi sẽ đưa bệnh nhân đeo, rồi tôi đưa cái ngón tay của mình tôi sờ để xem cái giới hạn phía sau của cái khí cụ nó như thế nào so với cái răng. Okay, so here are some tips. One thing I want to say about sizing is if the appliance is too long, it's easy because it's just uncomfortable. If the appliance is too short, I've only seen one case of this, and I don't know if it's related, I think it is, but the patient came in to see us, and the patient moved overseas when they were 9, but continued to wear their K1, their K2. They continued to wear their K2, and then they came back to Australia when they were 13, and they still had their K2. Of course, the 7s had come through by then, and the 7s had super erupted, but the K2 was keeping the 6s to 6s in the normal position. So the 7s over-erupted, and they came from it with an open bite from 6 to 6. Yeah. So that's why I'm concerned if the appliance is too short, the 7s can potentially over-erupt and then cause an open bite, which is quite difficult to fix in that case. Thì cái điều quan ngại ở đây là khi mà cái khí cụ nó quá ngắn, nó không phủ được cái răng ở xa nhất trên cung hàm. Thì tôi có một bệnh nhân đó là bệnh nhân đeo cái khí cụ K1 đó, mà từ lúc 9 tuổi xong đi ra nước ngoài, xong tới tận năm 13 tuổi mới quay trở lại mà vẫn còn đeo cái K1. Thì đến đó thì thấy mấy cái cặp răng 7 nó đâm mọc xuống và nó chạm khớp với nhau, trong khi từ cái răng 6 trở về trước thì nó cắn hở hết trơn luôn. Thành ra đó mới chính là điều mình nên quan ngại, nghĩa là cái khí cụ nó phải phủ cho đủ các cái răng xa nhất trên cung hàm. So just remember, I mean, this is another reason why
if anyone's buying these appliances online and treating themselves, it's not a joke. This is a dental appliance. So if they don't know how to fit it properly or use it correctly based on your instruction, it can damage the patient. So this is an active appliance. You shouldn't just put it in and go off and do your own thing for 5 years. Thì đó là lý do tại sao mà bệnh nhân không thể mà cứ mua cái khí cụ ở trên mạng á, rồi cứ đeo vào trong miệng ha. Tại vì nó cần phải có những cái theo dõi của bác sĩ và cái đánh giá của bác sĩ xem là cái khí cụ nó thích hợp hay không, hay là phải đổi qua giai đoạn tiếp theo. Okay, so how do I get the right size of Myobrace? So my tips to you would be only choose a small or a large for patients who are atypically small or large for their age. So if you've got a 9-year-old who's massive, like it looks like me, you can do a T, or sorry, you can do a K large. But if you've got, like, say, a 6 or 7-year-old that's tiny, it looks like a 3-year-old, do a K small. Okay, but they're rare, right? Most people are going to be medium. Thì chúng ta chỉ có chọn cái size S hoặc là size L cho những cái bệnh nhân mà đặc biệt là quá to con hoặc là quá nhỏ con so với cái tuổi của bé. Ví dụ một em bé tới 9 tuổi mà bự như tôi chẳng hạn thì phải chọn size L thôi. Hoặc là một em bé 6 tuổi nhưng mà nó bé xíu như một đứa bé 3-4 tuổi thì mình có thể là chọn size S. Còn hầu như tất cả những cái trường hợp mà nó không quá cực đoan á, là đều thích hợp với size M hết. Okay, it's almost always a medium, as I said. Yeah, hầu hết là size M. And you can start with a small. So let's say a patient starts with a small. They can start with a small and move to a medium, or they can start with a medium and move to a large, depending on how they develop in the middle of treatment. But you should never size down. So you never start with a medium and then go to a small, or never start with a large and go to a medium. You can start with a medium, and as the patient develops, they become a large, yes, okay, but in normal circumstances, you never size down. Thì nó sẽ có những cái tình huống trên lâm sàng là đôi khi đó, ví dụ như ban đầu mình sẽ chỉ định size S, nhưng mà sau đó khi mà cái cung răng ngày càng nó rộng ra thì mình phải chuyển lên size M, hoặc là đang size M có thể mình sẽ chuyển lên size L. Nhưng mà rất là hiếm khi nào mà mình phải chuyển size nhỏ hơn lắm, tức là có thể tăng cái size chứ không có giảm cái size. So just remember, the primary focus is comfort. So ask your patient, how does that feel? Is it rubbing against any of your gums, your frenum? And then you can trim it using scissors if you see it impinging. It's not ideal to trim the Myobrace with scissors, but it's a prefabricated appliance. It's not going to fit everyone. So if it is impinging on the frenum, that's really common. Or if it's really tight in the anterior section here on the gingiva, you can trim that away a little bit. Thì cái quan tâm, cái tập trung chủ yếu nhất của mình là phải sự thoải mái của bệnh nhân khi may, cho nên mình phải hỏi ý của bệnh nhân. Thì có thể cái khí cụ nó sẽ vướng cái thắng môi, thắng má, hay là nó sẽ đè vào cái vùng nướu ở vùng răng cửa chẳng hạn, thì những cái chỗ vướng đó mình sẽ thể gọt đi bằng cái kéo. Thật ra là không có khuyến cáo phải cắt bớt cái khí cụ bằng kéo đâu, nhưng mà nó là khí cụ chế tạo sẵn, không thể nào vừa khít cho tất cả mọi người được hết. Okay, so in summary, we do a small for patients who are atypically small for their age. Thường là chúng ta sẽ chọn size S cho những bệnh nhân mà quá nhỏ so với cái tuổi của bé. We do a medium for almost every patient that we have. Size M là cho hầu hết tất cả các bệnh nhân. And we do a large for patients who are atypically large for their age, so they could be just genetically born bigger than other kids. Và thường là size L cho những cái bệnh nhân mà có cái thể chất là to con so với những cái bạn cùng trang lứa. Or alternatively, these children can present as a large or be turned into a large by your treatment. So sometimes I get pictures when I know that an ideal arch form for this patient is a large, but because their teeth are so crowded, we can only fit a medium in. So we'll put a medium in their mouth, we'll get the arch development going. As the arch development progresses, then we switch them to a large. Thì đó, có những trẻ em mà có thể là mình sẽ tăng cái size, tại vì cái quá trình điều trị sẽ làm cung răng của em rộng ra. Ví dụ như ban đầu em đến răng chen chúc, mình biết là em này sẽ đeo size L, nhưng mà răng chen chúc như vậy thì chỉ có thể đặt được vào cái size M thôi. Nhưng mà sau khi nó đã rộng ra và nó đều đặn lại thì có thể chuyển em lên size L. Okay, so some practical tips that I want to give you now, tips and tricks from clinical point of view. Có một số cái mẹo. So one of the things that we do in Australia, and I think N.K.LUCK doesn't have one of these kits, but they can make one for you if you want it, is we have a sample set which we provide to our customers, and it's got pretty much the most common Myobraces with the most common sizes. And what you can do is you can use the appliances from this sample set to actually try it in the patient's mouth, see how it fits,
take it out, then autoclave it, so clean it, to use on the next patient for just sizing, not for using. Thì có một cái mẹo ở đây là chúng ta có thể có một cái bộ tất cả các cái size và các cái dòng chẳng hạn, chúng ta chỉ dùng nó để thử trên miệng bệnh nhân thôi. Rồi sau khi thử rồi mình chọn được cái đúng cho bệnh nhân rồi thì mình đem cái khí cụ này mình tiệt trùng lại, mình hấp autoclave lại, rồi mình để đó, lần sau bệnh nhân khác tới mình dùng nó để mình thử, tức là chỉ để thử thôi, khi vừa cái size thì mình sẽ lấy cái khác cho bệnh nhân đeo. So we've done internal tests at MRC. We've autoclaved these appliances 50 times. We stopped at 50. There was no issue, so you could potentially go up to 300, 400 times. The only thing is we can't verify whether autoclaving weakens the appliance, which we think it probably does. But that doesn't matter if you're just using it for sizing. So you use it for sizing, it still keeps the same dimensions. Use it for sizing, it's a medium, take it out, wash it, give the patient a new one of that size. Thì mình có thể hấp tiệt trùng trong autoclave á, cái khí cụ này khoảng 50 lần. Thì cái mình càng hấp nhiều lần á, thì cái độ đàn hồi, độ dẻo của cái khí cụ, độ bền của nó sẽ giảm thôi, nhưng cái size của nó sẽ không thay đổi. Còn cái độ đàn hồi, cái khí cụ nó biến đổi thì không thể cho bệnh nhân đeo được, nhưng mà dùng để thử thì ok, không vấn đề hết. Okay, the next tip I can give you if you're not going to go down that path is you can try it on the patient models. So everyone takes study models. You can try to see which size fits best on the models like I showed you in those images before. The only thing is models aren't always accurate because they distort, and also you don't have the soft tissues there to sort of, guide you as well. So not fully accurate, but it's better than nothing. Thì chúng ta có thể dùng cái mẫu hàm, thử trên mẫu hàm để lựa cái size. Nhưng mà cái mẫu hàm nó cũng có các nhược điểm của nó. Thứ nhất, nó có thể bị biến dạng. Thứ nhì là nó không có những cái môi, má, lưỡi, những cái cơ, cho nên mình không dự đoán được. Mình dùng nó để mình thử bước đầu thôi, làm sao đó vẫn là đeo vào miệng để hỏi cảm giác của bệnh nhân. Now, like I said, when in doubt, if you have no idea, just go for a medium and then feel the distal tooth and ask your patient how does it feel. Khi mà mình thấy không chắc chắn là size nào thì thôi cứ lựa size M thôi và đưa bệnh nhân đeo vào và hỏi cảm giác của bệnh nhân thấy ra sao. Okay, so I want to play you guys this video. I showed you briefly before, but this is how our assistant, our educator, helps us to issue the Myobrace appliance. And like I said, I was speaking to the doctor there during the break about tenderness in the teeth. It's so important to issue the appliance correctly so that the child knows what to expect from the next few weeks to months that are coming. Hai điều quan trọng là khi mà mình giao khí cụ cho trẻ thì mình nên nói cho trẻ biết là có thể về nhà kỳ vọng được những cái gì xảy ra, đáp ứng gì của cơ thể trong vòng vài tuần sắp tới khi con đeo, con sẽ cảm thấy như thế nào, có thể mình nói trước cho bé. Now to help you do that, we put together this consent form. Do you have that? Mọi người có cái consent form không ạ? Thì những cái dặn dò và những cái kỳ vọng này nó được ghi trong cái bản consent form đó. If you got this on your desk. Yes, that's it. Yeah, so you should have that on your desk, the consent form. Mọi người đều có ạ. So, and we've translated it into Vietnamese, and basically what you do is after you issue your appliance, either you or your assistant can go through each of these lines one by one with the patient, make sure that they understand, make sure the child understands it, very important. And then at the end of it, there's a spot there for the parent to sign to say that they understand this is what to expect from the product. Thì điều quan trọng là các cô tư vấn viên hoặc là bác sĩ phải cùng với bệnh nhân đi từng dòng luôn, từng cái mục của cái consent form này, và phải chắc chắn là bệnh nhân, em bé hiểu được. Và cuối cùng sau khi mà đã chắc chắn là mọi người hiểu được rồi thì bố mẹ phải ký tên. So the most important thing to warn the patient of is that they should expect some tenderness in their teeth, because the teeth are going to be moving, so they're going to get sore. Now, if you don't tell the patient about that, what happens is the teeth will start to hurt, and then they won't know what's going on. They'll panic. They'll stop using the appliance. Okay, so you need to tell them, we expect your teeth to hurt because they're moving into a better position. Okay, so come back next time in 2 weeks, remember, you see them after 2 weeks and then 4 weeks. In 2 weeks, I'm going to ask you how you went and how things are going with your Myobrace. Thì cái điều mình phải nhấn mạnh ở đây là mình phải nói cho bé biết là khi mà đeo cái này rồi là mình sẽ về nhà cái răng nó sẽ hơi bị nhạy cảm, hơi bị đau một chút xíu. Tại vì nếu mà mình không nói trước bé về đeo xong nó thấy đau cái nó hoang mang, thì nghĩ là cũng có vấn đề gì không tốt ở đây hay sao, rắc rối gì, cho nên bé sẽ ngừng không đeo nữa. Thì mình phải nói là có thể là đeo vào cái răng nó sẽ đau tại vì nó đang di chuyển về một cái vị trí tốt hơn. Rồi 2 tuần sau tái khám thì mình sẽ hỏi thăm lại. Okay, and also there's going to be some increased salivation. Anytime you put an appliance in your mouth, you're going to create more saliva.
because your brain thinks it's food, but if you persist with the appliance, after 2 or 3 days, the saliva goes away. Even within a day, sometimes it goes away. Và cái tiếp theo đó là khi mà mình đeo cái cụ vào miệng là mình sẽ tăng tiết nước bọt. Mình phải nói trước với bệnh nhân thì nó sẽ tăng tiết nước bọt trong khoảng 2-3 ngày gì đó thôi, tại vì cái não mình nó tưởng đây là đồ ăn. So it's really important to set the expectations. I've found that I've been successful with children if they expect what's coming. If they don't expect and they get surprised, that's when they panic. So even when you're doing, LA or injections or fillings, you always tell them what to expect, and so when you do it, they don't panic and pull away. So same principle with Myobrace, same principle with any treatment that we do. Cũng như là cùng một nguyên tắc đối với bất cứ cái điều trị THAY nào là mình phải báo trước với em bé biết những cái gì sẽ diễn ra. Thì khi mà bé được báo trước, bé sẽ không bất ngờ và nó không hoang mang. Okay, so that's sizing and fitting. It's a really short lecture. It's easy, but a lot of people have questions about sizing. They just don't know what size to use. So hopefully that's cleared things up a little bit for you of what size to use and the difference between the different Myobrace ranges. Vì tôi hy vọng là tại có nhiều bác sĩ đặt cái câu hỏi là lựa cái size nào cho bệnh nhân đó, thì tôi hy vọng là đã giải đáp được các câu hỏi đó. Okay, so now we're getting into our final lecture for today. Thank you for lasting this long. Bây giờ chúng ta sẽ đến với phần cuối cùng của bài trình bày. Cảm ơn đã ở lại đến lúc này. So the final topic is about the Myobrace activities, which I know some people have asked us, what activities do I use? And I'm going to tell you about a different Myobrace activities program that you can use now. If you don't have training in the full activities program from the educator course, then you can use the activities fast track until you get that full activities training. Thì tôi sẽ trình bày về những cái hoạt động, những cái bài tập mà mình sẽ tập với bệnh nhân, hướng dẫn bệnh nhân tập khi mà đeo cái Myobrace. Thì tại vì một cái hệ thống bài tập toàn diện á, thì nó sẽ được cung cấp vào cái khóa học mà dành cho các tư vấn viên á. Cho nên trước khi mà cái khóa học đó diễn ra thì các anh chị có thể dùng một cái dạng rút gọn của các cái bài tập này. So just cast your mind back to that module 1 revision that we did. Remember that we used the Myobrace appliances plus the Myobrace activities in Myobrace treatment. Thì chúng ta trở lại với module 1, chúng ta đã nói là bệnh nhân á, khi đeo cái Myobrace này nó phải cộng thêm việc bệnh nhân phải tập các cái bài tập nữa. So the Myobrace appliances provide passive training. Remember, that's correct your posture. And the Myobrace activities provide active training, and that's strengthen your back. Thì giống như là cái khí cụ nó sẽ đóng cái vai trò thụ động. Trong khi cái hoạt động, cái bài tập đó nó sẽ đóng vai trò chủ động trong việc huấn luyện cái cơ, giống như là đối với cái lưng của mình vậy thôi. And both passive and active training are important if you're rehabilitating patient function. You have to have passive and active. Và cả cái thụ động lẫn cái chủ động này đó, đều quan trọng như nhau. Okay, so now we're getting into the activities. I want to talk to you guys about the structure of our activities program. It's very important you understand why it's structured the way it is and why it's important to follow the structure that we provided. Thì tôi muốn giải thích đó là cái cấu trúc của các loạt bài tập. Mình phải hiểu được cái lý do đằng sau cái cách mà các bài tập nó được thiết kế, được cấu trúc lên. So, the first thing that happens in a poor myofunctional habit is, remember, like we said, mouth breathing. Thì cái đầu tiên, cái bất thường đầu tiên là cái thở miệng. And then remember how I said to you, mouth breathing causes myofunctional disorders? So the myofunctional disorders occur in a specific order. So remember, myofunctional disorders: low tongue, lips apart, poor swallow. So there's a cascade of events that happens to lead to all of those poor myofunctional habits. Thì cái gọi là một cái rối loạn cơ chức năng á, nó giống như nó xảy ra theo từng cái giai đoạn, và mỗi cái giai đoạn nó giống như là từng cái dòng thác, cái bậc thang đó, cái này nó sẽ chồng lóc trên cái kia để nó tạo thành một cái rối loạn tổng hợp. So the first thing that happens is that the mouth opens, mouth breathing, and that causes the tongue to fall, because the tongue's up in the roof of the mouth, you can't breathe through your mouth. So the tongue falls so that you can breathe through your mouth. Thì đầu tiên đó là bệnh nhân phải thở miệng. Mà để thở miệng được thì cái lưỡi nó phải hạ xuống thì mới thở bằng miệng được. Now, because your tongue is not in the correct position, it's in the wrong starting position for a swallow. So the tongue is low. That means you're going to swallow incorrectly because its correct swallow starts in the correct location of the tongue.
Và tại vì cái vị trí lưỡi nó sai rồi cho nên cái việc nuốt nó cũng nuốt sai luôn. Tại vì nếu mà nuốt đúng á, thì cái vị trí lưỡi nó phải ở trên cao và nó áp vào cái khẩu cái. Bây giờ lưỡi nó hạ thấp xuống, có cái thói quen hạ thấp cái lưỡi rồi nên phải dẫn đến là cái thói quen nuốt cũng bị sai. So the tongue thrusts, the tongue goes to the side, it goes down on the floor of the mouth. The cheeks suck in. All these compensations can happen to accommodate for the poor tongue position. Thì vậy thì cái lưỡi nó sẽ đẩy ra phía trước, đẩy ra bên hông, đẩy xà xuống dưới, rồi cái má nó phải cố gắng nó óp vào để nó bù trừ lại những cái sai hình đó. Then what happens is over a long period of time, the patient has been mouth breathing, the mouth is open, they're swallowing using their lip muscles, their cheek muscles, so that's going to cause chronically dysfunctional lip and cheek muscles. Thì lúc đó sau một thời gian dài diễn ra cái việc đó thì sẽ xảy ra một cái tình trạng đó là môi và má sẽ hoạt động loạn năng, hoạt động môi và má một cách mãn tính. So by the time they're coming to see you, let's say they're class 2 division 1, they got the big lips, they got the big weak hypotonic lips, they got the lip trap, they've got chronic lip dysfunction because this problem's been going on for many years for them. Thì khi bệnh nhân đến với mình, mình thấy ví dụ như hạng 2 chi 1 và có những cái môi đó, cái cơ môi nó chèn vào giữa những cái răng chẳng hạn, thì mình thấy đó là kết quả của một cái quá trình loạn năng những cái cơ môi và cơ má trong suốt một thời gian dài rồi. So, just going through those again, mouth breathing, lowered tongue, incorrect swallow, chronically dysfunctional lips. Đây nó sẽ theo một quá trình là thở miệng, tư thế lưỡi bị hạ thấp xuống và nuốt sai và loạn năng của môi một cách mãn tính. So, the Myobrace activities program again is structured to match this order of the problem occurring: breathing, tongue, swallow, lips and cheeks. Cho nên cái bài tập Myobrace nó được thiết kế để nó tiếp cận tất cả những cái nguyên nhân này ngay từ đầu cho tới đuôi luôn. So I know that there's some other myofunctional programs out there. There's like, over 90 exercises and you choose this one or choose that one or choose, and there's no structural sequence to it. So you can correct the poor swallow in a patient, but if you haven't done anything about the tongue or the breathing, it just all relapses. Always. So you've got to build the foundation for the next habit. Thì ở đây là điều quan trọng là chúng ta phải đi lần lượt theo cái trình tự này, tại vì cái bước phía trước nó sẽ làm cái nền tảng để nó xây dựng cái bước phía sau. Không thể nói là đưa ra 90 cái bài tập rồi biểu bệnh nhân cứ chọn một trong những cái bài tập đó mà tập thôi. Tại vì mình không thể sửa cái nuốt sai mà mình không chỉnh trước được, mình không làm cho cái thở và cái vị trí lưỡi đúng trước. Tại vì nếu mà không lưỡi và thở không đúng á, mình có chỉnh cái nuốt cho nó đúng đi nữa nó cũng sẽ tái phát lại mà thôi. So does everyone understand that you can't correct the swallow unless the patient has a correct tongue position? Thì mọi người có hiểu được không, mà chúng ta không thể nào bảo bé nó bỏ cái thói quen nuốt sai mà nếu mà chúng ta không chỉnh trước lại cái vị trí lưỡi cho nó đúng cái đã. Vị trí lưỡi nó phải đúng trước thì nó mới có thể nuốt đúng được. Okay, so you can teach a patient to swallow correctly. Say, this is how you swallow. But if they don't have the correct tongue position, it's just all going to relapse constantly. You're going to be fighting yourself all the time. Thế thì mình có thể nói là con đây là cái cách nuốt đúng nè, tập nuốt như vậy nha, nhưng mà mình không á hướng dẫn cho bệnh nhân á cái lưỡi nó phải ở đúng cái đã, vị trí nó cái lưỡi nó đúng cái đã thì bệnh nhân có thể nuốt lúc đó đúng, nhưng mà rồi sau đó cũng sẽ trở lại cái thói quen nuốt sai. So the reason I mentioned this slide is please don't ask me which exercise do I use for this patient. The answer is the same every time, all of them in the order they're presented. Thì đừng đến gặp tôi và hỏi là bệnh nhân của tôi như vậy nè thì tôi sẽ chỉ định cái bài tập nào cho bé. Câu hỏi lúc nào cũng như nhau cả. Bé phải thực hiện tất cả các bài tập này và theo đúng cái thứ tự này. Okay, worst case scenario, if the patient doesn't need that exercise, they'll master it in like no time, so they'll just be able to do it straight away. The best case scenario is they did need it and you do go through the program properly. So I'll rephrase that, it's confusing. So if the patient has good tongue strength, good tongue function, and you turn around and say, well, why am I giving them a tongue exercise? They already have good tongue function. They will be able to master the tongue activities in no time anyway. So nothing is lost. There's no harm done. Thì khi mà mình hướng dẫn cho bé tập những cái bài tập này á, không có bao giờ là lỗ hết, chỉ có thể là lời nhiều hoặc là hề vốn mà thôi. Ví dụ như mình có thể nói là bé này nó không có cái vị trí lưỡi sai hay là nó không có cách nuốt sai,
thì hướng dẫn nó bài tập nuốt làm chi. Thì ok, nhưng mà mình cứ hướng dẫn đi, bé nó tập lại nuốt đúng cũng đâu có thiệt hại gì đâu, mình chỉ có thể lời hoặc là hời vốn, chứ mình không bao giờ lỗ nếu mà hướng dẫn bé tập những cái bài này hết. So, I don't know if you saw before there, but there is a total of 17 Myobrace activities delivered over 12 months. Thì sẽ có tổng cộng mới là 17 cái bài tập và bé sẽ tập cái này trong thời gian là 12 tháng. So, for us to teach you how to do those activities, we do a 3-day Myobrace educator course. So, it's a long course. I can't do it today. So, we have an alternative thing for you. Thì nếu mà để bao phủ hết 17 bài tập này thì nó sẽ có một cái khóa học dài, cái dài 3 ngày lận. Cho nên ở đây tôi sẽ chỉ trình bày những cái ngắn gọn thôi. So, because we've relatively recently released the Myotalia appliances, which I'm going to talk about in today's lecture, you can actually substitute the Myobrace activities for a program which we call the Myobrace Activities Fast Track. Thì chúng ta, bởi vì công ty mới có một cái sản phẩm gọi là Myotalia, thì cho nên bệnh nhân có thể kết hợp đeo Myobrace này với một cái chương trình gọi là các bài tập mà rút gọn á. Okay, so what is the Myobrace Activities Fast Track? Những cái dạng bài tập rút gọn đó là gì? So if you are the top level clinic, like Myobrace certified, like our clinics in Australia, the best way of applying Myobrace treatment is to use the Myobrace appliances with the full Myobrace activities program and supplement it, like help that program using the Myotalia appliances. That's the best way. Thì cái cách tốt nhất cho một cái phòng khám là sẽ cho bé đeo Myobrace cùng với các cái bài tập Myobrace và kèm theo một cái loạt các cái cụ Myotalia. Đó là cái điều kiện lý tưởng nhất. So that way of doing it allows you to treat virtually all patients with poor dysfunction. I mean, very rarely we see a patient where we just can't correct their function. So if you do it that way, you can treat pretty much every patient. Và mình làm đầy đủ cái bộ này á, thì hầu như là tất cả các cái sai lệch chức năng nào mình cũng có thể điều trị được hết. However, practitioners who are just getting started delivering an activities program, so they don't have that full 3-day training in the Myobrace activities. Also, the other problem is that the Myobrace activities aren't in Vietnamese, the videos. So that makes it even harder for you. So for people who don't have that training, you can substitute the full activities program with a simpler method of exercises called the Myotalia, that's a typo. Should be Myobrace Activities Fast Track. Thì đối với các bác sĩ mà không đạt được cái điều kiện lý tưởng đó, tại vì vấn đề ngôn ngữ hay là vấn đề là chưa có tham dự được cái khóa học dài đó, thì chúng ta sẽ có thể dùng cái thay thế cái Myobrace mà bài tập mà toàn diện bằng cái bộ Myotalia và các cái bài tập rút gọn. Okay, so let's talk now about the Myotalia appliances. Bây giờ chúng ta sẽ nói về các cái cụ Myotalia. So the Myotalia appliances are prefabricated active myofunctional appliances. So remember, the Myobraces are passive myofunctional training. The Myotalia are active. They provide active strengthening of the orofacial muscles. Thì ví dụ khi mà mình biết là cái khí cụ Myobrace nó sẽ là một cái khí cụ tác động một cách thụ động, còn cái khí cụ Myotalia là nó sẽ tác động một cách tích cực, nghĩa là khi đặt cái này trong miệng thì bệnh nhân phải có những cái hoạt động tích cực của cái cơ để nó có thể duy trì được cái khí cụ. So the main appliance, like they're all important, but this is like the flagship appliance, like the primary appliance of the Myotalia range is the Myotalia TLJ. Thì cái nhân vật chính ở trong cái bộ này đó là cái Myotalia TLG. And the Myotalia TLJ is the world's first active intraoral myofunctional appliance. So it's the first appliance of its kind to be used in the mouth and be able to provide active intraoral muscular training. Thì đây là một trong những cái khí cụ mà cơ chức năng mà gọi là tích cực chủ động khi đầu tiên trên toàn thế giới, tức là khi bệnh nhân đeo vào, bệnh nhân phải kết hợp với các cái bài tập vận động tích cực. So it has a variety of features which allow it to do its job. Thì nó có rất là nhiều cái tính năng để nó giúp bệnh nhân thực hiện cái công việc đó. So the first feature is what we call Myovosa. It stands for Variable Opening Sleep Aperture, VOSA, and it's a hole that goes from the front into the mouth. So what you can do is you can actually close this hole with your lip and then transition to nasal breathing. So it's a way that we demonstrate
So we say to the child, breathe in through your mouth. They go, and they go, okay, close the lip tube, now breathe through your nose. And they can feel the difference between the air. Thì cái thiết kế đầu tiên á, cái chi tiết đầu tiên đó là cái Myobrace, nghĩa là nó giống như một cái ống rỗng nó đi từ trước ra sau. Thì khi ngậm vào miệng á, thì ban đầu mình sẽ nói bé ngậm vào và con thở bằng miệng đi. Thì khi mà thở bằng miệng, hai cái môi nó hở ra, nó không có siết cái ống này lại thì không khí nó đi qua được và bé thở được bằng miệng. Nhưng mà khi mình nói bây giờ con ngậm môi lại đi, ngậm môi lại thì hai cái môi nó sẽ kẹp cái ống này, nó bóp nhẹp lại. Lúc đó không khí nó không có đi qua được, lúc đó nó hít thở thì bắt buộc phải hít thở bằng cái mũi. Thì bằng cách này á, bệnh nhân sẽ nhận biết được hai cái cảm nhận khác nhau khi mà mình thở bằng miệng và thở bằng mũi. The next feature is the lip press tube. So you can see this little funnel at the front. That lip press tube can be squeezed by the lips and exercise the orbicularis. So fantastic for all patients, but really class 2 division 1 when you've got the really weak hypotonic lips. That's a great little exercising tool for those patients. Và cái thứ nhì đó là một cái ống để cho cái môi nó ấn xuống. Thì với cái ống này bệnh nhân có thể luyện tập cái độ mạnh của cái cơ môi của mình. Ví dụ như ở những bé mà hạng 2 chi 1 thường mình có cái cơ môi của bé nó rất là lỏng lẻo, nó yếu. Thì bằng cách đó bé nó ngậm cái ống này thì nó sẽ làm cho tập cho cái cơ môi nó mạnh hơn. So this tongue press tube here, you can see another little cushion can be pressed between the palate. You can squeeze the cushion against the palate to exercise the tongue. Và cái chi tiết thứ ba là một cái để tập lưỡi. Thì bé nó sẽ dùng cái lưỡi đẩy cái chi tiết này lên trên cái cổ cái của nó, giống như là có một cái điểm để bé nó tựa cái lưỡi lên và nó đẩy, nó tập cái lưỡi. And then we have the TMJ press tube, which is just in the back here, and the patient can squeeze using the masseter, the temporalis, to also strengthen those muscles. If they're a chronic mouth breather, those muscles will be chronically weak. Và ở phía sau thì có cái TMJ, một cái ống gọi là ống nhấn cho cái khớp tay đường hàm. Thì khi đó bệnh nhân cắn lại, dùng răng mình cắn trên cái ống đó, mình bó cái ống đó lại, thì lúc đó nó sẽ tập những cái cơ cắn và cái cơ thái dương. Lúc đó thường những bệnh nhân thở miệng đó thì cũng có những cái cơ cắn và cơ thái dương nó cũng tương đối nó yếu. And of course it has a class 1 offset, so it helps to bring the lower jaw forward while these exercises are being done into a more ideal position. Thì mình có cái phần nhô của cái hạng 1, có nghĩa là khi bệnh nhân cắn lại á, là tự động cái tương quan hàm nó sẽ được đưa cái hàm dưới lên trước á, để nó trả về cái tương quan hạng 1. Now this is really the key feature of the myotalia TLJ. This is what makes it really unique, is that there is all these exercises that I just outlined can be done with what we call a head tilt variation, where you tilt the head and the chin up towards the roof and you perform all of these activities. Thì cái khí cụ này nó với những cái chi tiết này á, bệnh nhân có thể tập bằng cái tư thế là nghiêng cái đầu, ngửa cái đầu lên trên á. Với những cái tư thế đó thì bệnh nhân ngửa đầu ra sau và bệnh nhân thực hiện tất cả các cái động tác này á, từ môi, từ lưỡi thì nó sẽ tạo ra cái hiệu quả. Now, by maintaining the right posture and tipping your head towards the roof of the mouth, you get elongation, you get stretching of the suprahyoid muscles, the base of the tongue, the anterior wall of the pharynx, and while you exercise all those muscles in tension, you'll really feel the activity there. I encourage you guys to try it on yourself. Thì khi mà ở cái tư thế đầu ngửa ra sau như vậy á, thì tất cả các cái cơ trên móng và các cái cơ vùng hầu á, nó sẽ được căng ra. Thì mình có thể thử mình ngửa đầu ra sau và mình thực hiện tất cả các cái động tác này để mình cảm nhận được ha. At our educator course, we do a competition. We get some volunteers from the audience, and we come up and we see who can do the head tilt variation for the longest. I think the record's only been maybe 1.5 minutes, I think, or even maybe less. So every time people do it, they get red in the face and they feel the burn of their muscles here. So it's quite effective that it can actually exercise that lower tongue region. Nghĩa là chúng ta có thể tổ chức một cái cuộc thi nhỏ nhỏ là mọi người sẽ tình nguyện lên coi ai làm được cái tư thế này, giữ cái tư thế đầu ngửa ra mà thực hiện tất cả cái động tác này, ai làm được cái đó lâu nhất thì là thắng. Thì cái kỹ thuật chắc phải cỡ 1 phút mấy á, thì mình có thể làm là mình sẽ cảm thấy khi mà mình ngửa cái đầu ra mà mình thực hiện đó là tất cả các cái cơ trên móng và cái cơ hầu của mình nó rất là căng ha. So the next appliance I want to talk about that's important for the activities program is the myotalia lip trainer. Cái khí cụ kế tiếp trong cái dòng này đó là cái huấn luyện môi. So the lip trainer has been out for probably 20 years. It just got rebranded recently to the myotalia brand,
but it was previously under the Trainer brand. It's called the Trainer Lip Trainer, but it's been out for a long time. Same appliance, just been rebranded. Nó đã xuất hiện hơn 20 năm nay rồi, cái giờ nó chỉ là đổi tên thôi. So the Myobrace Lip Trainer is, if anyone has heard of the button, sometimes my functional therapist used to tie a string to a button, like a button like from a shirt, and kids used to hold it between their lips and pull it. It's sort of like a better version of that. Thì mọi người có nhớ nó để là có một cái phiên bản khác á, là người nào đó cột cái dây thun vào cái nút áo phía trước của mình chẳng hạn, rồi đưa cái dây thun đó lên miệng của mình, rồi cái cô gái mình dùng cái môi mình ngậm á, cắn cái dây thun đó bằng cái môi á, rồi ngửa lên như vậy nè ha. Thì đó cũng là một cái cách, nó là tập cái môi của mình lên. So you place this lip trainer on the buccal, so the teeth fit on the inside of this lip trainer. So it sits between the teeth and the perioral muscle, so the lip and the cheek. So the teeth are here, the cheeks here, the lips here, cheeks here, teeth are inside here. Thì đơn giản là mình đặt vào, nó bé đặt vào miệng thôi. Cái cụ này nó sẽ nằm giữa cái răng, cái cung răng và cái cơ má cũng như cơ môi. Okay, so by doing so, by placing the Myobrace Lip Trainer in, you can use your perioral muscles to hold the lip trainer in while you move it around, and it strengthens the muscles in 3 dimensions. Thì khi mà bé ngậm cái này vào trong miệng á, và bé sẽ miếm môi và dùng cái môi và cái má để giữ cái khí cụ, trong khi cái tay á, thì cứ di chuyển kéo nó ra đủ các cái phương ở trong 3 chiều không gian hết ha. Thì như vậy á, bằng cách đó thì cả môi và cái cơ môi và cơ má nó sẽ được tập luyện theo cả 3 chiều không gian. Okay, so some of the advantages are it has the ideal arch shape, so it conforms perfectly to the dental arch and the orbicularis oris. Thì ở đây cái thiết kế này nó sẽ có cái đường cong rất là lý tưởng để cho nó thích hợp với cái độ cong của cái cung răng. It has a lip bumper, so it provides some feedback if the kids reverse swallowing, and it can also be pulled in 3 dimensions for comprehensive stretching, strengthening and toning of the lip muscles. Và nó có một cái lip bumper nữa, và cũng như là cái dây kéo này theo được 3 chiều không gian luôn. Okay, so how does this fit in action? So if you think, just as an example, if you've got the K1, K2, K3 Myobrace appliance, and you have the activities happening simultaneously. Thì bây giờ cho một cái ví dụ, bệnh nhân mình sẽ trải qua các cái giai đoạn điều trị với K1, K2, K3 và đồng thời với các giai đoạn đó để có những cái bài tập đi cùng. So we can replace the activities with the Myobrace fast track using the Myobrace appliances. Thì nếu mà mình không có điều kiện để cho bệnh nhân tập hết cái chuỗi bài tập đó, thì mình có thể sử dụng cái khí cụ Myobrace này. So the activities that you do, so we've got a new activities fast track booklet that is in the final stages of translation at the moment. So everyone here will receive a copy of that booklet as well. Thì chúng ta sẽ có một cuốn sách nhỏ nói về những cái bài tập mà dạng rút gọn này. And the activities listed in that booklet, so there's 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 activities. Thì thu gọn từ 17 cái mà toàn thể 17 cái đầy đủ thành cộng 10 cái rút gọn thôi. 5 of them are done with Myobrace. So you see tongue strengthening with Myobrace TLJ, lip strengthening, jaw strengthening, and then lip seal strengthening, and lip seal with lip seal trainer. So the 5 of these exercises are done with the Myobrace appliances. Thì trong 10 bài tập này á, nó có 5 cái bài tập á, là nó đã được thực hiện cùng với cái Myobrace. So we're only able to simplify the activities program because we have the Myobrace appliances. So the Myobrace appliances can do a lot of the work that the activities used to do. So that's why we're able to simplify them. Thì tại vì nhờ cái sự ra đời của cái Myobrace mà nó có thể đơn giản hóa một số các cái bài tập thành những cái dạng đơn giản hơn mà nó vẫn đầy đủ hiệu quả. Now the activities booklet is actually designed for the patient. Okay, so the patient gets the booklet and they go home and it gives them an instruction on how to do the activities. Thì cái booklet, cái cuốn sách nhỏ này mình sẽ nó được thiết kế để dành cho bệnh nhân sử dụng. Bệnh nhân sẽ cầm cuốn sách này về nhà đọc và tìm hiểu và làm theo. And the wording of the booklet is written very simply for a child to read and understand. You can see it's step 1, step 2, step 3. It's very simple writing, easy for the child to understand. Also easy for you to understand as well of what you need to tell the child. Thì bởi vì là đối tượng của nó, đối tượng sử dụng là cái bé, cho nên là nó được thiết kế ra và viết với cái ngôn ngữ phù hợp với cái lứa tuổi.
Now, in our one-day educator course, we teach your educators each of these activities, and it's a workshop, so it's a practical. So we get the workbook, we get the appliances, we do it on each other, we practice, and that takes more than half an hour that I have today. So for now, the best thing for you guys to do, it really is self-explanatory. Take the book, read it, you'll know what to do, explain it to your patient, they should know what to do. If they don't, you can help them explain it. Then if you want to teach your educators to do it, send them to that one-day course and we will show them how to teach it. Thì để mà hướng dẫn trong cái khóa học dành cho các cái tư vấn viên trong một ngày á, thì sẽ có cái phần hướng dẫn tư vấn viên những cái động tác này để người đó có thể hướng dẫn lại cho em bé. Nhưng mà thật ra nó cũng rất là dễ hiểu, cho nên hiện tại chưa có tham gia được cái khóa học đó thì các anh chị cứ lấy cuốn sách này đọc và làm theo. Khi mà mình hiểu và mình biết được cái cách làm rồi thì mình hướng dẫn lại cho bệnh nhân mình, hoặc là mình hướng dẫn lại cho cái tư vấn viên của mình. Okay, so you progress to the next activity when the patient is able to do their previous activity with the proper technique. So you as a doctor, when you go read this, so for example, let's say tongue press, place your myobrace in your mouth with the tongue press facing up, keeping the lip tube between your lips, check page 12 for the appliance features, sit or stand with your back straight, press the tongue tube by pushing your tongue towards the roof of your mouth, hold for 2 seconds, release your tongue. So you can see it's pretty easy to understand what it's saying, right? So if the patient can do this properly, you just tell them to move on to the next activity. Thì ở đây thật ra nó sẽ trình bày rất là dễ hiểu, có từng cái bước và mô tả rất là cụ thể thôi. Cái hướng dẫn cụ thể đó bệnh nhân khi mà đọc và bệnh nhân có làm, và mình đánh giá nếu mà mình thấy bệnh nhân đã làm thành thạo được một cái bài tập rồi thì mình có thể cho bệnh nhân tiến thêm cái bài tập kế tiếp khi mà bệnh nhân đã làm được thành thạo. So if you're still confused about any of the exercises when you get this booklet, if you're still not sure exactly what it's saying, just contact N.K.LUCK, they'll put you in touch with us. We'll get on a video call with you and we'll explain it one-on-one with you. Thì có bất kỳ cái thắc mắc nào hay là cái không chắc chắn nào khi mà các bác sĩ đọc cái tài liệu này thì hãy liên hệ với N.K.LUCK và chúng tôi sẽ có thể hỗ trợ bằng cách gửi những cái video cho các bác sĩ. Okay, so that's what we've got time for today with the activities. I think I'm about 10 minutes late. And I know that you guys have a lot of questions, so I would like to get into some questions. We had some good questions in Hanoi, so if we want to get into some questions now, that would be great. I believe Dr. Armin's been translating some of the questions that have already been submitted. We might go past 5 o'clock. If you want to leave after 5, you can go any time that you like. But for those that want to stay and ask some questions, we can discuss some now. Thì bây giờ cái bài đã kết thúc rồi, hơi muộn khoảng 10 phút. Thì có một số cái câu hỏi mà các bác sĩ đã đưa lên thì mình đã chuyển ngữ cho bác sĩ rồi. Thì mọi người ai mà có câu hỏi gì muốn hỏi thêm thì mình cứ hỏi. Còn mà có thể nó sẽ kéo dài hơn 5 giờ á, thành ra ai mà có công việc bận thì mình cứ về á, tự nhiên về.